Nào các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu với bài một cái công cụ rất là hay, đó là công cụ về pen nha. Các bạn lưu ý nha. Và để làm được cái công cụ pen này thì chúng ta sẽ ký hiệu bằng phím P. Các bạn tích vào phím P cho mình nhá. Alo, cả nước mình nghe được chưa nhỉ? P. Dạ rồi ạ. Vâng ạ. Ok, và lúc này thì chúng ta chọn vào cái công cụ P thì nó sẽ được như thế này nhá. Các bạn nhớ nhá, pen này. Và trong cái công cụ pen này nó cũng có những cái thuộc tính cho các bạn, đó là pen số 1, pen số 2, rồi pen số 3 và pen số 4. Các bạn nhìn chưa? Rất là nhiều pen, nhưng pen số 1 là dùng nhiều nhất. Và khi mà chọn vào pen số 1 thì các bạn để ý cho mình là cái thuộc tính nó sẽ ra sao. Thì trước khi làm điều đấy thì mình cứ tạo ra một cái khổ giấy mới đã. Được chưa? New file. Và khổ giấy thì mình cứ để nào rơi tầm khoảng 900 nhân với 900. Hôm nay chúng ta sẽ nặng rất là nhiều về lý thuyết nên là chúng ta cứ học như bình thường thôi. Click. Được chưa? Thì các bạn để ý cho mình một tí là sau khi vào pen ấy thì mình để ý ngay cái thanh thuộc tính ngang phía trên nó có dạng path. Em nhìn thấy mọi người nhìn dạng path chưa? Và tiếp theo nữa là ở đây nó sẽ có một cái dạng sáp. Path thì là vẽ ra đường path và ấn vào Ctrl Enter thì nó trở thành vùng chọn. Còn sáp thì vẽ ra layer, nó sẽ ra một cái layer mới. Và nó có một đối tượng mới như đường path thì là đường sáp này thì có thể chỉnh sửa được. Còn cái này thì không nha. Đó thì ví dụ bắt đầu từ cái này thì chúng ta sẽ vẽ một cách nào. Nhưng trước khi vẽ thì ở đây nó có mấy cái thuộc tính như sau. Các bạn cần phải để ý. Đó là khi dùng pen của chúng ta là dạng path như này thì ở đây nó có thuộc tính này. Các bạn nhìn chưa? Tôi chọn thuộc tính đầu tiên. Thuộc tính đầu tiên thì nó sẽ là sao? Thì khi mà chúng ta chọn là pen này chúng ta cứ tích thẳng thôi. Ví dụ chúng ta có thể tích thẳng thoải mái. Và sau khi làm xong thì chúng ta muốn cái này trở thành đường ở vùng chọn thì chúng ta ấn vào Ctrl Enter thì tự khắc cái đối tượng của chúng ta là nó chọn bên trong. Nhìn thấy cái này chưa? Ctrl D. Rồi cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ chọn thuộc tính số 2 chẳng hạn như này thì tôi tích vào đây, tôi tích vào đây, tôi tích vào đây, tôi tích vào đây và tôi tích vào đây và cũng tương tự như vậy. Tôi ấn vào Ctrl Enter. Thì lúc này cái vùng chọn của chúng ta lại ra bên ngoài. Ok, có bạn nào gặp trường hợp này không? Cả nhà ơi. Dạ có ạ. Dạ có. Đó. Vậy thì khi mà mình biết được điều này thì mình sẽ làm chủ được cái việc là vậy thì mình nên chọn thuộc tính nào để nó phù hợp với cái pen của chúng ta đúng không? Alo? Dạ vâng ạ. Rồi. Tiếp theo sau khi mà chúng ta hỏi về pen xong thì chúng ta sẽ tiếp tục đến một vài cái công đoạn nữa. Các bạn để ý đây cho tôi là tôi ấn vào Ctrl D là dứt và thoát lệnh. Tiếp theo nữa thì các bạn hãy chọn về trạng thái đầu tiên để tôi chọn như này. Và tiếp theo cái trong đây nó có một cái bánh răng cho các bạn. Ví dụ khi bạn tích vào pen như này thì tại sao tôi lại có cái dây nó kéo như này mà dây của các bạn không có? Thì các bạn để ý cho tôi là trong cái pen này nó có một cái thuộc tính rất hay. Đó là chọn vào biểu tượng đây ạ. Khi tích vào đây ngay lập tức là chúng ta sẽ có một cái đường dây và nó bắt theo, còn bình thường không tích thì nó sẽ không có dây. Các bạn có nhìn thấy cái này không nhỉ? Alo. Dạ có hả? Đó, Ctrl T. Có. Nhưng bình thường thì chúng ta sẽ phải làm sao? Chúng ta tích vào đây một cái thì nó sẽ có cái dây cho các bạn. Đấy, được chưa? Rồi, mục tiêu của cái công cụ pen của chúng ta nó làm cái gì? Chúng ta phải nói rất là rõ cho nó. Vậy thì nó nâng cấp từ cái phiên bản mà các bạn dùng tư duy bố cục. Nếu mà bạn đã học cái phần e-note của tôi hôm qua chẳng hạn, các bạn sẽ thấy là chúng ta phân tích rất là kỹ. Thì cái pen này của chúng ta nó có tính năng đầu tiên. Đó là thiết kế dạng bố cục nha. Các bạn sẽ thiết kế bố cục cho tôi. Thiết kế dạng bố cục. Và tất nhiên là khi mà thiết kế dạng bố cục thì chúng ta phải đi nghiên cứu rất là nhiều thứ chứ không phải một thứ đâu à. Các bạn hiểu ý tôi chưa? Alo? Dạ vâng ạ. Rồi, tiếp theo này. Vậy thì khi mà chúng ta chọn vào cái pen đầu tiên dạng bố cục thì chúng ta có bố cục hình vuông, hình chữ nhật hay cái gì đó. Thì mọi người cũng nên lưu ý cửa sổ E. Đợi tôi một tí, tôi sẽ chọn vào cái vị trí download. Trong cái phần này thì tôi đã có một cái được gọi là bố cục thiết kế. Và trong bố cục thiết kế thì tí nữa tôi sẽ bật lên cho các bạn xem là cái ảnh nào tôi sẽ chọn nhé. Đây ạ. Ví dụ như là trong trường hợp này tôi sẽ chọn vào file, tôi chọn vào Ctrl O, rồi tôi chọn vào phần download, rồi chúng ta sẽ chọn vào cái
bố cục thiết kế này. Sau bố cục thiết kế thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây thì nó sẽ có những cái chiều hướng cho các bạn. Ví dụ chúng ta có thể tạo ra một cái bố cục như này được không? Đấy, tôi bật cho các bạn xem. Alo, các bạn nhìn này chưa? Rồi Dạ ạ. rồi thầy. Rồi đấy ạ. Ok, vậy thì làm thế nào để tạo ra những cái bố cục như này? Trông nó cũng khá là hay và nó lại tạo ra cái cảm giác màu sắc rất là tốt cho việc thiết kế của các bạn. Vậy thì ít nhân nhất là chúng ta sẽ phải đi vào trong đầu của chúng ta là chúng ta sẽ lưu nó lại như thế nào để nó hợp lý, đúng không? Thì các bạn nhìn cái này chưa? Cái này nó có 3 trạng thái số 1, trạng thái số 2 và trạng thái số 3 là cái màu gạch non này uốn ra ngoài. Được chưa? Rồi, vậy thì để muốn làm được điều đấy thì ở đây tôi sẽ kết hợp cho các bạn xem một cách là tôi sẽ chọn vào công cụ pen nhá. Nào, để muốn làm được cái điều đấy thì chúng ta sẽ chọn vào Windows và chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào hai cửa sổ. Các bạn nhớ cho tôi hai cửa sổ thì nó sẽ có cái thuộc tính như này. Đấy, bên tay phải và thậm chí là chúng ta có thể điều chỉnh cái này nó nhỏ lại. Và cái này có thể tắt cái bảng này, chúng ta có thể chọn vào layer, chúng ta đặt giữa nhai và cái này không cần thiết thì chúng ta bỏ đi. Đó, các bạn có nhìn thấy không ạ? Ok, vậy thì cái khổ giấy này tôi đang hơi bị ngắn quá thì làm thế nào dài ra như này được? Thì chúng ta có công cụ C, thì các bạn biết công cụ C là cái công cụ crop. Nó có tính năng là cắt hình và nó cũng có tính năng là mở rộng hình ra, nên các bạn sẽ nhìn thấy tôi mở rộng hình chưa? Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ rồi thầy. Rồi ạ. Rồi Rồi, thế là chúng ta mở hình rồi. Đấy, được chưa? Rồi. Tiếp theo sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ vẽ ra một cái biểu tượng hình của chúng ta. Thì bình thường thì chúng ta có rất nhiều cách để làm. Cách làm đầu tiên là mình có thể chọn vào pen. Mình sẽ tích vào đây một đường thẳng, được chưa? Chúng ta sẽ tích vào đây một đường thẳng. Đấy, các bạn nhìn chưa? Nhớ một điều rằng khi tích từ trên xuống dưới này là đường thẳng nhá. Các bạn hiểu không ạ? Đường thẳng thì phải giữ shift. Sau đó để đoạn này hơi cong thì các bạn có thể cầm đối tượng này và bạn bẻ cong giúp tôi. Và tất nhiên là kéo theo chiều đường cong. Đó. Và trong quy trình khi làm thì các bạn để ý cho tôi là có thể là giữ shift để nó kéo nó sẽ cân bằng như này. Và nhớ là tích và di chuột nhé. Chứ mà tích và buông tay ra nó sẽ không đúng nhé. Và trong quy trình khi tích xong thì các bạn giữ phím Ctrl này, giữ Ctrl này, các bạn kéo ra ngoài và trong để làm sao cong mà đẹp nhất có thể. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì bạn sẽ cắt cánh tay đòn, bởi vì là khi sinh ra pen thì nó sẽ có sinh ra số 1 lên trước và số 2 ra đây, thì chúng ta giữ phím Alt, chúng ta cắt vào đây. Đó, và giữ Shift thì chúng ta đưa thẳng lên đây, và lúc này thì chúng ta đã có một cái đối tượng. Đó. Và một đối tượng được làm xong thì các bạn để ý cho tôi là tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl Enter. Và sau khi mà Ctrl Enter xong thì bạn sẽ đổ cho tôi một cái màu y ngắn chỉ vào đây. Và chúng ta đổ màu thôi. Tại vì tại sao lại tôi dạy cho bạn cái chiêu thức này? Bởi vì khi mà chúng ta luyện cái này thì cái màu sắc mắt của chúng ta nó sẽ tốt hơn. Chúng ta sẽ giữ sang phím thứ hai, chúng ta có này, nhìn đi. Ok. Chúng ta đã sai bởi vì lý do là khi có vùng chọn thì phải có một layer mới. Và có một layer mới thì sẽ đổ màu cho nó bằng lệnh là Alt Delete. Thế là chúng ta đã có được cái công cụ này. Sau đó tiếp theo này các bạn sẽ giữ phím Alt, bạn sẽ kéo đây cho tôi. Và nhớ một điều rằng cái này để rất là sát và cái này sẽ cao hơn một chút xíu thì bạn sẽ đẩy cao lên cho tôi như này. Đấy, ví dụ như này. Và lúc ngoài chuột phải chọn 1, chuột phải chọn 2 và chúng ta sẽ đẩy nuôi sát sang cái này. Đấy, việc còn lại là của thằng số 3. Với cái thằng số như thế này thì các bạn để ý cho tôi là cái này tôi muốn thay màu cho nó bằng cách nào. Thì nhớ nhé, trong tất cả những cái cách đổ màu của Inus thì cái cách đổ màu tuyệt đối thì chúng ta chọn phương thức là khóa cái nền lại và chọn cái màu mình mong muốn, được chưa? Và đổ màu thôi. Có nhiều người cứ tư duy là bạn ơi, bạn đi xem nhưng mà bạn không chép lại. Mình chép lại nó không tốt đâu. Mình chép lại là mình đang học về một cái bố cục của một cái người ta có kinh nghiệm. Mình học về màu sắc của người có kinh nghiệm nên cái cỡ mắt của mình nó sẽ tốt hơn. Tại sao mình không học? Đúng chưa? Rồi sau đó khi học xong thì mình sẽ học được cái gì bố cục rồi, mình học được cả về dùng chữ rồi. Vậy thì có phải là sau này mình sẽ thiết kế nó tốt hơn không ạ? Và tôi cũng chia sẻ cho các bạn là khi mà bạn chép một cái sản phẩm của nước ngoài thì ok, bạn chép được màu sắc ngon, nhưng lúc này chúng ta không có kiểm định thị trường thì chúng ta vẫn chết. Lý do tại sao ạ? Lý do tại sao? Bởi vì là cái phong cách này chưa chắc là hợp với người Việt Nam.
Và người ta lại thích là nó phải bắt mắt cơ, ok, nó phải thế này thế nọ cơ, thì chúng ta lại phải thay đổi một cái kiểu khác, đúng không ạ? Alo, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo, rồi thì rồi lúc này cái biểu trí này nó sẽ không là cong như này, thì các bạn có thể ấn vào Ctrl T và giữ phím Ctrl và kéo này xuống này, giữ phím Ctrl và Ctrl Shift để kéo này xuống này. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ hơi thẳng một tí. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ chuột phải cái miếng thứ ba, chúng ta kéo sang bên này. Và đây mục tiêu của chúng là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chuột phải chọn vào biểu tượng lá lật đối xứng theo trục làm dọc, và chúng ta sẽ đẩy đây. Đó. Và tất nhiên mọi người sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng của chúng ta. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng của chúng ta là chính là cái này, và chúng ta chọn vào phím Y ngắn và chỉ cho nó một cái màu. Và sau khi chọn cái màu xong thì bạn chỉ việc làm mỗi cái thao tác thôi, đó là khóa lên và đổ màu lại. Thì các bạn thấy không? Tôi chỉ mất công đổ một lần thôi. Rồi, phần thứ hai, những cái biểu tượng giống như này thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác là, ví dụ tôi muốn copy một cái miếng để nó dùng cái ảnh thì rất là đơn giản. Pen, bạn tích vào đây cho tôi một điểm. Bạn tích vào đây cho tôi một điểm. Nhưng cái việc bố cục này nó phải tùy thuộc cái vấn đề là khi mà chúng ta làm thì chúng ta phải có nội dung của khách hàng. Và chúng ta khách hàng nội dung ít hay nội dung nhiều, nội dung phù hợp hay không phù hợp thì chúng ta sẽ phải tùy theo tính chất để chọn bố cục làm sao cho phù hợp đó. Chứ không phải là chúng ta có một cái bố cục như này mà chúng ta cứ bảo là nó đưa cho mình nội dung dài mà mình cứ ốp vào đây là mình chết nha, không đặt được đâu ạ. Các bạn sẽ nhìn là chuột phải, tôi sẽ chọn là chính cái thằng này và tôi ấn vào Ctrl G thì nó sẽ nhân bản đối tượng ở trong đây thôi. Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái vị trí này tôi đã có được một miếng này, nhìn chưa? Và cái miếng này thì tôi đã khóa nền lại, tôi đổ một cái màu cho các bạn xem, một cái màu đó là màu sáng hơn để cho mọi người biết là tôi đã tạo ra một cái miếng mới. Cũng tương tự như vậy, cái miếng thứ hai này thì tôi lại chọn vào vị trí là tôi sẽ chọn vào công cụ pen. Tôi sẽ tích vào đây một điểm. Tôi sẽ tích vào đây một điểm. Và tôi sẽ đổ tôi rất là thoải mái này, tôi ấn vào Ctrl Enter và chuột phải chọn một cái miếng thứ hai và ấn vào Ctrl G, và lúc này thì cái miếng này thì của các bạn nhớ cho tôi là tôi số khóa nền và tôi đổ màu. Và tất nhiên là cái màu này thì tôi sẽ chọn nó sáng hơn, nó thế thôi. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chuột phải chọn vào đối tượng này của chúng ta, thì chúng ta chọn vào pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Đấy. Có nhiều bạn thì cứ thấy rằng mình sáng tạo, nhưng thực ra chất của các bạn ấy là sáng tạo ở đâu? Bạn chính là người đi học, và đi học rất nhiều bố cục của nước ngoài. Bạn xem sách cũng là học. Chẳng qua là bạn chép vào trong đầu, chẳng qua là bạn không phải là có một cái ảnh bên cây tay phải bạn chép lại bố cục đâu nhá. Nhưng mà vấn đề là bạn vẫn chép lại từ bố cục từ cái ảnh đó trên cái phiên bản là quyển sách, quyển vở hoặc là quyển gì đấy tùy các bạn. Thậm chí là các bạn còn download, thậm chí là cái đấy. Thì thực ra là bạn vẫn là đi học mà bạn vẫn là hệ thống phải copy mà. Đúng rồi, nên là có nhiều bạn là cứ nghĩ là lên trên mạng xong nói ôi bạn phải sáng tạo này sáng tạo nọ, nhưng mà thực ra bản thân thì mình cũng là người cũng đi học hỏi rất là. Vậy thì cái sự sáng tạo nó là gì? Nó là sự học hỏi, nó là sự phát huy, và cái vấn đề sự phát huy của bạn là bạn hãy biến cái sản phẩm của người ta trở thành cái của mình, nhưng là có ý thức, và chúng ta có thể chép nó đẹp hơn, nó làm tốt hơn. Và cái giải pháp của bạn là ở cái này đặt hợp lý chưa, ở có khi là đặt như này nó hợp lý hơn thì sao đấy, là như vậy. Và cái hợp lý hơn nó phải tùy thuộc vào cái giá trị của khách hàng làm sao nó phù hợp, chứ không phải tự nhiên là cứ nói như đúng rồi ấy, đúng không ạ? Ok, chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G lần thứ hai, và tiếp theo tôi sẽ khóa nền lại và tôi đổ màu thì tôi có như thế này. Đấy nhá, các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ đổ màu này. Rồi sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần chữ của chúng ta nó có hai phần. Phần số 1 và số 2 thì tất nhiên là chúng ta chỉ chọn vào đây Ctrl O. Phần này thì các bạn biết rồi là chúng ta chỉ cần chọn là download thôi, thì các ảnh của chúng ta rất là nhiều. Chúng ta có thể chọn bất cứ một cái nền tảng nào mà các bạn thích. Ví dụ trong trường hợp này thì các bạn có thể chọn đây. Đây là cái ảnh đấy. Ok, tôi sẽ chọn đây là cái số 1 và tôi sẽ chọn vào đây, tôi kéo vào vị trí này. Ctrl A chọn hết. Ctrl C copy và sang file thiết kế, tôi tắt đi. Lúc này cái ở giữa của chúng ta là tôi chuột phải trong cái này, Ctrl V. Và Ctrl Alt G là tự khắc nó sẽ đưa vào. Tại sao có nhiều người bảo là thế? Tại sao thầy lại chọn phát là trúng ngay? Bởi vì làm sao? Tôi xác định là tôi muốn cho vào cái khung nào thì tôi chuột phải chọn cái khung trước. Rồi tôi ấn vào Ctrl V như này thì cái ảnh nó chỉ trên cái khung thôi. Nên lúc này tôi ấn vào Ctrl Alt G thì lúc này tôi làm rất là tốc độ, và Ctrl T giữ phím Alt kéo vào đây.
kéo phát là tự khắc nó sẽ được như này luôn. Và các bạn nhớ một điều rằng bố cục đẹp thì cách gì cũng đẹp mà. Nên là tôi thấy rằng cái bố cục này nó cũng khá là nạ và nó cũng không phải là cũ, nó mới so với một số thành phần. Và tất nhiên sau khi làm xong đây thì bạn ấn vào Ctrl Shift U. Ctrl Shift U là biến ảnh trở thành đối tượng đen trắng, được chưa? Ctrl Shift U. Đó. Sau khi làm xong thì bây giờ bạn đến cái thứ hai, Ctrl O. Tiếp theo một lần nữa chúng ta sẽ có một cái nền tảng nữa, tôi chọn vào Download. Phần này thì có nhiều nên là mọi người có thể chọn lựa. Ở đây thì nó có nhiều trạng thái, ví dụ như là chúng ta có thể chọn trạng thái, một cái trạng thái đứng chẳng hạn, thì đây ví dụ phong cách của chúng ta. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây là một cái hình đen trắng đã có sẵn rồi, chúng ta có thể chọn vào đây. Ctrl E, Ctrl C và lại tắt bỏ đi. Lúc này thì chuột phải vào đây và Ctrl V. Và chúng ta chọn vào Ctrl G thì tự khắc ảnh của chúng ta được nhỉ. Và tất nhiên là thu nhỏ lại rồi. Thu nhỏ lại làm sao mà để nhìn được cái góc độ càng nhiều thì càng tốt. Ok. Nhìn chưa? Ok. Thế là chúng ta đã có cái thứ hai. Và cái thứ ba của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đây. Ctrl O. Sau đó thì bạn sẽ chọn đến Download, rồi bạn sẽ chọn cho tôi một cái ảnh có màu. Thì ảnh có màu chúng ta cũng có rất là nhiều. Ví dụ tôi có một cái son môi. Đấy, ví dụ bạn có thể quảng cáo son môi theo cái cách này, nó cũng rất là dễ ra thôi. Bạn kéo vào đây cho tôi một tí và lúc này tôi ấn vào Ctrl A, Ctrl C và lại tắt đi. Lúc này chuột phải chọn vào đây phát là tự khắc chúng ta có được tiêu chí là Ctrl G, Ctrl T và giữ phím man các bạn kéo vào. Ok, rồi tiếp tục đến đây các bạn nhìn chưa? Một cái ảnh màu thì tôi không nói, nhưng mà các ảnh còn lại thì tôi muốn là thấy cái phong cách của tôi nó phải theo cái hình đó. Thì các bạn để ý là trong một cái hình ảnh như thế này, tôi có thể giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn của cái khung của nó là chui vào là như này. Và tất nhiên là lập ra một layer mới thì mọi người có thể đổ một cái màu bằng phím Y này, chọn màu này, sau rồi đổ màu phía trên này, nó đè phía trên. Và lúc này chúng ta dùng một hiệu ứng rất là quan trọng, đó là color chính là thay đổi màu sắc. Thì cái này tông màu sẽ là tông màu xanh. Tiếp theo tôi chuột phải chọn vào đây thì tôi sẽ chọn cái khung ảnh nó chui vào đây, giữ phím Ctrl quay trở lại vùng tròn, sau đó dùng phím Y ngắn chỉ vào đây, tôi đổ màu cho nó bằng cách lập ra một layer mới, lại đổ màu bằng lệnh Alt Delete. Lúc này thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi cũng có một cái giá trị về color, thì bạn sẽ có cái màu nó tương thích với cái giá trị mà mình mong muốn. Được chưa? Ok, và sau khi đã làm xong thì lúc này chúng ta có một cái phần text thôi. Text của chúng ta thì nó có loại là không chân đi với có chân. Mà đã là không chân thì các bạn biết đây là có chân rồi thì các bạn phóng to lên này, cho lên trên này, cho lên trên tất cả này. Được chưa? Và cái phông chữ thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái phông chữ nào. Đấy, Ctrl T. Và chúng ta đây cũng là chỉ là cái giải pháp để chúng ta sau này làm những cái thiết kế theo cái tông màu đấy nha. Cái này màu trắng đặt vào rất là dễ đẹp, màu nó đẹp. Đó, và lúc này thì các bạn có thể chọn lựa cho tôi một cái phông chữ có thể là có chân. Được chưa? Sau đó bạn sẽ có một cái chữ nữa là tôi sẽ chọn vào T, tôi chọn vào. Ok, phông này là phông không chân. Có chân đi với không chân thì chúng ta có thể giải pháp đưa ra như thế này. Và cái phông không chân thì bạn có thể chọn một cái phông chữ là UTM cách AVO như thế này. Thì tất nhiên là cái phông chữ nó cũng sẽ có là phông chữ có chân với không chân. Được chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl T cho tôi và kéo cái này ra một tí nữa. Rồi kéo cái này ra một tí nữa và cái này tôi sẽ để bằng mép của cái thiết kế như thế này. Và nhớ là để rất là cẩn thận nhé. Enter. Lúc này tôi sẽ chọn vào cái chữ này, tôi sẽ đặt vào đây. Và trong quá trình khi đặt thì các bạn cũng để ý cho tôi là nếu bạn nào kỹ tính thì là hãy chọn vào theo tỷ lệ bằng 2/3. Còn bình thường cái chữ này thì tôi sẽ để bằng chữ R. Đấy, vậy thì khi đặt vào trông nó cũng rất là ngăn nắp, trông nó cũng khá là đặc biệt. Và tiếp theo nữa thì cái phông chữ này sẽ được nhắc lại một cái giá trị nữa là tôi sẽ chọn vào T và tôi tích vào đây một cái nữa. Chúng ta sẽ chọn vào T và đây là text phông chữ này nhỏ nhất rồi. Các bạn sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ kéo đây.
Phông chữ này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là cái phông chữ là phông chữ thường, nên là mọi người ấn vào T, ấn vào bảng điều khiển và bỏ cái chữ TT đi thì là chữ nó sẽ là chữ thường. Và chữ thường thì người ta sẽ có chữ to, nhỏ và ở đây nó có vừa. Và đây là một phong cách người ta gọi là cân đối bên trái và bên phải. Bên trên là căn bên trái, còn bên này căn bên phải thì cái cụm chữ của bạn rất là an toàn. Được chưa? Tiếp theo nữa thì bạn sẽ xuống dòng cho tôi, bạn lấy một cái vị trí này, dùng một cái text của chúng ta, T. Chúng ta hãy chọn một cái màu tương xứng, và đây là cái text tiêu đề, ví dụ như là thời trang 2024 cái gì đó tùy các bạn, thì tôi sẽ chọn vào đây. Tất nhiên người ta có thể set một cách rất là khoa học, nhưng mà mình có thể đặt như thế này để nó căn bằng mép này. Sau đó bạn sẽ dùng T cho tôi, đây là mô tả của cái text này, thì bạn sẽ phải nhớ là text mô tả là text dài và nhiều, nên nó sẽ thường nó sẽ rác trong một cái vùng nhé, nó sẽ rác trong cái vùng. Và sau khi rác trong vùng xong thì bạn nhớ cho tôi là cái phần text này bạn có thể ấn vào biểu tượng là Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì bạn sẽ làm sao? Bạn xuống dòng và bạn ấn vào Ctrl V. Đấy, được chưa? Sau khi Ctrl V xong thì cái text này của chúng ta nó khá là dài, khá là to, bé quá, thì chúng ta có thể chọn lựa cho nó giá trị là số 6. Đấy, thấy chưa? Và sau khi chọn số 6 xong thì bạn nhớ cho tôi là cái text của chúng ta nó phải là dạng auto. Đấy các bạn giãn dòng trên và dòng dưới này chúng ta sẽ chọn vào auto như thế này. Đấy, thì tự khắc cái text của chúng ta nó cũng khá là đẹp. Đó thì các bạn sẽ nhìn thấy cái text nhá, bình thường cái text như này. Nhưng mà lúc này cái text mà để đọc được ấy, thì thường tôi sẽ chọn một cái text như sau. Ví dụ bạn chọn số 8. Và cái này thì tôi sẽ để ngắn thôi. Và các bạn lưu ý cho tôi là cái phần này tôi để ngắn nhé. Để ngắn này. Và phông chữ này thì đừng có uốn éo, đừng có lượn nào, bởi vì nó sẽ rơi trường hợp để bị khó đọc. Các bạn hiểu không ạ? Nên thường chúng ta sẽ chọn một T, và tôi cũng chọn một cái phông chữ là UTM. UTM. Và chúng ta chọn vào AVO chẳng hạn như này. Thì cái phông chữ này các bạn lưu ý là riêng text về mô tả nhé. Mô tả thì thường tôi sẽ để là nét chữ thường, gầy, chứ không bao giờ tôi để nét đậm, bởi vì như này thì nó rất là thô, các bạn hiểu không ạ? Ok, chúng ta sẽ để như này. Và phần tiếp theo nữa là cái text này đánh vào khung thì nó có một cái lợi thế là khi làm cho khách hàng thì thường nó sẽ làm sao? Nó sẽ có một cái bảng căn chỉnh của chúng ta, đó là bảng như này, nó có paragraph và đây nó sẽ có căn đều cho các bạn, thì cái text của chúng ta sẽ trông vuông thành sắc cạnh rất là rõ ràng như này. Đó, và chúng ta sẽ nhìn thấy một cái điều, và chúng ta có một cái nhận xét như sau, đó là khoảng cách từ tiêu đề đến nội dung của đối tượng của chúng ta xa hơn là khoảng cách giữa các dòng với nhau, để tránh trường hợp có nhiều bạn là để như này này, nhiều để sát như này thì không nên nhá. Các bạn hiểu ý tôi chưa? Nên là chúng ta sẽ để xa ra một tí, như này thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Và cái công việc còn lại của các bạn thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái logo đặt đây nữa là xong. Ctrl O. Người Việt Nam của chúng ta thì thường là cũng chưa chắc đã thích về cái phong cách logo đặt dưới đâu, nhưng mà đây là một cái cách mà mình có thể chép và chúng ta sẽ vẽ lại cái bố cục này, có nghĩa là chúng ta đã thành công. Vẽ lại nghĩa là sao? Nó là hình thành cái giá trị bạn đọc bố cục người khác. Người ta vẽ bằng kiểu gì, người ta làm sao ra được cái điều đấy, thì chúng ta làm được là chúng ta thắng. Ok, tôi sẽ chọn vào phần download cho các bạn. Trong phần này thì tôi cũng có một cái hôm trước vừa mới tải về, đó là một cái file của cái spa. Và không biết cái file spa này thì không biết có logo không, chưa thấy logo đâu à. Thôi mình chọn một cái logo khác vậy. Chúng ta chọn vào thư viện ảnh. Tôi thì nhiều logo, nhưng tóm lại là chúng ta chỉ cần chọn vào cái thư viện ảnh như thế này. Sau đó thì các bạn hãy chọn cho tôi đến một cái thương hiệu của một cái đồng hồ, hoặc là các bạn sẽ chọn vào đây. Ở đây nó sẽ có một cái lệnh là tôi sẽ chọn vào trang sức. Trong phần trang sức thì sau đó thì các bạn sẽ kéo xuống. Đấy, được chưa? Hoặc các bạn có thể chọn sang cái vị trí ổ D và chúng ta chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào phần chưa lọc. Đâu rồi? Chúng ta chọn chưa lọc. Chúng ta chọn vào trang sức. Trong phần trang sức này thì tôi đã có một cái logo rồi, thì tôi có thể chọn một cái logo như thế này. Hoặc là các bạn có thể chọn một cái logo như thế này. Đây, chúng ta sẽ chọn rất là nhiều thứ.
Ok. Rồi, chúng ta chọn vào logo. Đây ạ. Bản thân cái logo của các thương hiệu ở nước ngoài nó khá là đẹp. Và lúc này thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ M. Và tôi quét qua cái vị trí này một tí. Và khi quét qua thì bạn phải nhớ là đôi lúc nó sẽ bị sang sang trái, thì tôi dùng phím cách tôi kéo luôn cho nó chính xác. Và lúc này sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl X, tôi cắt nó đi, bỏ cái này đi. Và nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta cứ đồ được càng nhiều hình thì càng tốt, được chưa? Lúc này chúng ta ấn vào cái đây và chúng ta sẽ thuộc tính như này và đặt vào logo, chúng ta có thể đặt như này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Trông nó sẽ vuông thành sát cạnh. Nhưng mà lúc này thì các bạn sẽ thấy là ở phía trên của chúng ta là những cái mà đưa vào khung rồi, thì ở dưới của chúng ta phải là không có trong khung. Thì người ta có cách nào để lọc được cái logo này không? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi, nhìn nhé. Chúng ta sẽ có một cái phương thức như sau là lọc được đối tượng bằng cách là chúng ta ấn F7. Ở trong phần F7 thì các bạn sẽ có cái thuộc tính là có hai cách lọc. Các bạn có thể thuộc tính bằng cách là chuột phải chọn vào phần Blending Option. Có nghĩa là đây một thuộc tính là loại trừ những cái vùng màu đậm, màu sáng, màu tối theo ý muốn của bạn. Và lúc này thì cái này nó sẽ xuất hiện ra một cái bảng cho các bạn. Thì cái này, cái điểm đậm này này, cái điểm chấm này bên này đen này tượng trưng cho màu đậm, bên này chấm sáng tượng trưng cho màu sáng. Và tất nhiên là bạn kéo thì kéo như này thì có nghĩa là lọc đậm thì đậm sẽ biến mất. Vậy đậm tầm đen như này chưa, hay là phải đến ghi? Alo, cả lớp mình có nhìn thấy đậm này không nhỉ? Dạ có. Lúc này các bạn chỉ cần cầm cái điểm này và kéo phát này tự khắc là sao ạ? Chúng ta kéo đây thì tự khắc màu đen chúng ta có biến mất không? Được chưa? Mọi người có nhìn thấy cái này chưa? Dạ có thầy. Thì nhưng mà do là cái kéo như này thì cái chữ của chúng ta màu trắng thì nó rất là khó chịu, đúng không các bạn? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Được rồi. Ok. Còn trường hợp thứ hai của các bạn là gì? Bạn sẽ lập ra một cái mặt nạ và chọn vào image, chọn vào apply image. Thì sau khi apply image xong thì cái đối tượng của chúng ta là multi, invert thì ngược lại, còn cái này thì là đúng như hình của chúng ta. Và sau khi đã chọn vào đúng như hình của chúng ta xong thì các bạn lưu ý cho tôi là cái hình này nó là màu đen, xung quanh bên ngoài nó mất hình. Nhìn chưa? Chúng ta ấn OK một cái thì lúc này cái hình của chúng ta nó sẽ được nhẹ, nó chỉ mờ thôi, bởi vì bản thân thì nó sẽ chụp đúng cái hình này, cái nền background màu xanh nó cho vào mặt nạ. Đây là mặt nạ đây. Giữ phím Alt tôi tích vào đây cho các bạn xem. Nhìn nhá, đây là hình của nó đấy. Đấy chưa? Giữ phím Alt cho chui vào đây. Và chui vào như này, bạn muốn cho nó trở thành màu đen thì rất là dễ. Bạn chỉ việc làm muốn thao tác là Ctrl L là Image, chọn vào Adjustment. Và cái này nó thiên về kỹ thuật thì các bạn chỉ cần ấn Ctrl L giúp tôi. Lúc nào bạn đẩy cái này lên sáng, các bạn kéo này là tối. Và kéo càng tối bao nhiêu thì chúng ta càng lọc được bấy nhiêu. Và khi kéo được hết cỡ như này, OK, mọi thứ đã xong hết cỡ như này, đen xì như này rồi thì bạn ấn OK. Lúc này bạn chỉ cần thoát ra ngoài thì logo của chúng ta đã có một cái này này. Nhìn chưa? Trắng tinh. Nếu không tin thì các bạn sẽ cầm ở đây cho tôi. Tôi sẽ cầm đối tượng này cho bạn xem rồi kéo đây cho. Nhìn thấy chưa? Logo chúng ta lọc hết nền chưa? Alo? Các bạn nhìn này chưa? Rồi, vậy thì sau khi làm xong cái này thì người ta có cách nào không? Thì rất là đơn giản là bảo thầy ơi nhưng mà làm như này thì em thấy cái việc đó. Vậy thì mình hãy lấy một cái màu đậm cho nó bằng cách dùng phím Y ngắn, mình chỉ lên lấy màu đậm này. Mình lập ra một layer mới này, mình đổ cả cái màu đó và mình cho chui vào bên trong. Chui vào bên trong của hình này, chui vào trong hình này, nhưng hình này lại bị hiển thị theo mặt này. Nên chính vậy mà cho chui trong thì cái này nó sẽ thay màu cho đối tượng của chúng ta. Đây, đổ màu nhé. Mọi người nhìn thấy đổ màu cả toàn bộ mọi thứ chưa? Alo? Rồi. Và lúc này chúng ta chọn vào Ctrl G thì có phải chui vào khung là chính là chui vào cái logo không ạ? Đó, các bạn có nhìn thấy cái logo lúc này tôi đã được thay đổi rồi đấy. Nhìn thấy chưa? Vừa có màu sắc vừa tất cả mọi thứ luôn. Đó. Và lúc này chúng ta đã đổ xong được cái logo bố cục của một đối tượng. Và đây là cái cách thức mà chúng ta có thể lựa chọn. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ rồi thầy. Rồi. Đấy nhá, các bạn nhìn chưa? Nó sẽ thay đổi màu này. Đấy. Có nhiều cái chiều hướng để chúng ta có thể thay đổi những cái cách thức khác nhau. Rồi cũng có thể là từ những cái này bạn đã thấy, nhưng mà em muốn rằng là cái hình phía trên của em nó không phẳng một tí nào mà nó tạo ra một cái khối thì sao? Thì lúc này chúng ta mới gọi là nâng cấp phiên bản lên và làm không giống người ta. Giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Đây ạ.
Chúng ta chuột phải vào chính cái background này và giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn đối tượng. Nạp ra một layer mới và đổ cho nó một cái màu. Và tất nhiên là đổ một cái màu thì mình sẽ dùng phím Y ngắn, mình sẽ đổ một cái màu như thế này. Và cái màu này thì mình sẽ đổ nó hơi đậm hơn so với bình thường. Lúc này nạp ra một layer mới bằng Alt Delete và cho lên trên tất cả này. Sau khi đã có cái này xong thì các bạn chỉ cần dùng cái công cụ M của chúng ta là quét qua một nửa bên này thôi. Một nửa bên này và chúng ta sẽ làm sao? Dùng Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Chúng ta chọn là 30 hoặc 20 như thế này thì chúng ta xóa đi thì tự khắc nó sẽ có một cái nền tảng để chúng ta xóa như này. Đấy, các bạn nhìn thấy tạo khối chưa? Và cái này các bạn chỉ cần chọn cho tôi multi là làm đậm màu thôi thì cái này nó chính là cái hình của chúng ta, nhìn đây. Đó. Đấy. Và cái này các bạn có thể giảm cái độ opacity này xuống dưới một tí nữa để cho nó có cảm giác hơi khối một tí nhỉ, được không? Rồi cũng tương tự như vậy thì cái miếng này của tôi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ lại quay trở lại vùng chọn. Rồi lại lập ra một layer mới và tôi chọn cái màu nó đậm hơn cái này. Rồi đây, đổ màu thôi. Và sau khi đổ màu xong thì tôi cho lên trên tất cả và lúc này tôi lại dùng cái công cụ M. Tôi lại quét qua đây và tôi chọn vào Shift F6. Lúc này các bạn sẽ chọn vào cho tôi là 30, 40 gì đấy, 40, ok, tôi xóa đi. Và sau khi xóa đi xong thì tôi sẽ chọn vào multi như này nên nó đậm màu và cái này có tương tự như vậy, tôi sẽ giảm nhẹ đi. Đấy, mọi người có thấy không ạ? Alo? Alo, alo. Có ạ. Dạ vâng ạ. Rồi các bạn sẽ nhìn thấy là cái cách mình làm một phương án rồi cái cách mình lên một phương án thì cũng nó mang hơi hướng đấy, nhưng mà vấn đề là cái này có thể lưu giữ lại để sau này mình làm bố cục rồi. Và trong đầu mình bắt đầu nhiễm về cái bố cục này và bắt đầu chúng ta học về cái cách chữ. Vậy thì qua mỗi một bài về thiết kế của một sản phẩm thì mọi người phải phân tích được nó là màu gì đẹp này, bộ màu đi như thế nào này, phông chữ ra sao này. Và tôi chỉ dùng 2 phông trong đây thôi, tôi dùng 2 phông nha. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ qua được tiếp theo cái giá trị số 2 đó là pen. Và trong trường hợp này thì tôi sẽ tắt bỏ cái này đi, tôi không giữ nó nữa và tôi sẽ chọn vào biểu tượng là file. Chúng ta chọn vào Ctrl N và chúng ta sẽ chọn một giá trị là 800, 900. Rồi, chúng ta sẽ có một cái giá trị tiếp theo là 900. Và tiếp theo chúng ta như là thì cái công cụ pen của chúng ta là P. Và thuộc tính nó đã đi hết được những cái biểu tượng như này rồi. Thì pen thứ hai của các bạn là tạo ra những cái bố cục. Các bạn nhớ cho tôi là tạo ra cái bố cục nhá. Và trước khi đi đến một cái bố cục thì chúng ta sẽ phải học về cái cách người ta gọi là đồ hình. Và mỗi một bài đồ hình này thì các bạn sẽ phải xây dựng cho tôi vừa là bố cục vừa là cắt hình như sau. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi đến phần cắt hình tiếp theo. Ctrl N. Để muốn cắt được một cái hình thì việc đầu tiên là chúng ta phải tập cắt. Tập cắt là nghĩa là sao? Để ghép đối tượng vào trong những cái không gian khác nhau. Và ghép vào không gian khác nhau thì chúng ta mới thấy rằng chúng ta sẽ tiến bộ hơn. Đầu tiên chúng ta sẽ có những cái dạng đường thẳng. Đây các bạn có nhìn đâu. Và để muốn cắt được cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một giá trị như sau là phóng to. Chúng ta hãy chọn điểm xuất phát, tôi tích vào đây một điểm. Tiếp theo cho tích vào đây một điểm, tại vì nó là đường thẳng thì bạn cứ thế mà đi thôi. Và tiếp theo các bạn sẽ cầm đây, kéo đây và tích thẳng ở đây. Nhưng đến phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở nó hơi cua một tí thì chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong như thế này. Vậy là chiều đường cong này nó sẽ cong như này, nó chạy như này. Đó, và chúng ta sẽ bẻ cong như này. Và tiếp theo chúng ta sẽ đẩy qua bên này thì chúng ta sẽ kéo đến đây. Chúng ta sẽ kéo xuống đây. Chúng ta sẽ kéo qua đây. Chúng ta sẽ kéo đây. Đó, sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy thừa cánh dây đòn, chúng ta giữ phím Alt cắt đây. Chúng ta sẽ kéo xuống đây, kéo xuống đây, kéo xuống đây. Chúng ta sẽ đến đây. Để cong theo chiều đường cong. Tiếp theo chúng ta sẽ kéo đây. Rồi, sau khi đã làm xong đến phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã đồ được rất là chính xác cái hình rồi. Thì nhiệm vụ của chúng ta là ấn vào Ctrl Enter là biến đường pen trở thành vùng chọn. Và trở thành vùng chọn xong thì tôi ấn vào Ctrl G thêm một cái thì tự khắc chúng ta có được cái hình của chúng ta thôi. Nhìn chưa? Nó rất là đơn giản như thế này thôi, đúng không ạ? Alo.
Rồi, sau khi mà chúng ta đã có được cái hình này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một dạng cắt ra, là bạn sẽ ấn vào Ctrl Enter thì bạn sẽ có một cái hình như này. Và tất nhiên là theo thông lệ bình thường thì bạn có thể tắt bỏ cái mắt này đi và lưu cái này lại thì cái hình rất là sắc nét. Và khi đồ bằng pen thì nó nâu, nhưng mà được cái là thiết kế của chúng ta hình cắt những các thứ nó ngon hơn so với những cái công cụ khác. Rồi còn loại thứ hai nữa là gì ạ? Khi mà có vùng chọn rồi thì bạn không cần phải nhân bản nữa, mà bạn chỉ cần ấn vào biểu tượng cho tôi cái mặt nạ nha. Tích vào đây phát ngay tức nó sẽ có một ngọn mặt nạ, xung quanh bao là màu đen và cái phần trắng ở giữa thì tự khắc nó sẽ thủng nền cho các bạn. Đây là hai trường hợp. Và cái trường hợp số 2 này nó rất là hay ở chỗ như sau, là khi bạn ghép vào một cái nền khác thì chúng ta vẫn có thể điều tiết được nó. Ví dụ tôi sẽ chọn ra ngoài background và tiếp theo thì tôi sẽ chọn một cái nền. Cái nền của chúng ta là có thể là nền như thế này. Đó. Và sau khi đã chọn xong thì cái này xong thì bạn sẽ cầm đối tượng này bạn kéo sang bên này cho tôi. Đó, các bạn nhìn chưa? Chúng ta sẽ phóng to. Đây là cái nền của chúng ta đặt như này. Đó, thấy chưa? Rất là dễ dàng khi mà chúng ta ghép vào những cái không gian phối cảnh hay cái gì đó tùy theo tính chất của các bạn. Và thậm chí là các bạn ấn vào Ctrl O của chúng ta thì chúng ta sẽ có một cái nền tảng nữa. Ở trong phần này thì các bạn sẽ chọn đến cho tôi một cái ổ D. Chúng ta chọn phần tư liệu, chúng ta chọn phần hình tròn. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào một cái phần background ở đâu đó. Nhiệm vụ của chúng ta là đi tìm rất là nhiều background để chúng ta ghép vào không gian để cho nó đẹp. Đấy, ví dụ thế. Đấy, tôi sẽ back lại cái này một tí, tôi sẽ chọn vào một không gian. Ok, chúng ta sẽ chọn vào phần chuyên lọc. Trong phần chuyên lọc thì tôi sẽ kéo xuống. Nó cũng có những cái không gian rất là nhẹ nhàng cho các bạn. Đây ạ. Ok, chúng ta chọn vào đây thôi. Việc còn lại của các bạn là gì? Tôi sẽ đẩy cái đối tượng này sang và file thiết kế và kéo vào đây. Được chưa? Và theo thông lệ bình thường thì các bạn để ý cho tôi là cái đối tượng, nếu mà trong trường hợp này mà nó là background nha, thì chúng ta sẽ gặp một cái vấn đề như sau. Tôi sẽ thu nhỏ lại nha. Và thầy ơi, em không muốn là có cái mặt nạ này nữa thì sao? Thì bạn nhìn này, để muốn một cái layer trở về một layer bình thường thì buộc là các bạn sẽ phải làm cho tôi một cái thao tác như sau. Đó là các bạn sẽ ấn vào biểu tượng, đó là lập ra một layer mới. Chọn cả hai layer và chuột phải hoặc là ấn vào Ctrl E ép nó lại thành một thì tự khắc cái layer của chúng ta biến mất. Có nghĩa là mất cái hiệu ứng này. Và tại sao hiệu ứng này? Và đối tượng này nó sẽ tốt hơn so với phiên bản in-loop, bởi vì lý do tại sao là khi ấn vào Ctrl G thì cái này Ctrl T chúng ta kéo được xuống có bóng rất là dễ dàng, kéo rất là nhanh. Nhưng mà sau khi kéo nhanh này thì các bạn sẽ gặp một cái vấn đề sau là cái bóng của chúng ta nó lại không cùng mặt phẳng. Ok, các bạn có nhìn cái này không nhỉ? Alo. Dạ vâng ạ. Và nếu mà rơi vào trường hợp như này thì các bạn sẽ phải làm cho tôi một cái thao tác là đối tượng này, chuột phải chọn đối tượng này, bạn chỉ cần chọn vào cho tôi một cái edit và chúng ta chọn vào pull backward. Các bạn nhớ nhé, và pull backward đây ạ, pull backward này. Edit chúng ta chọn vào đây ạ. Cái warp này nó có một cái rất hay là các bạn sẽ quét qua một đối tượng đầu tiên, sau đó thì bạn sẽ quét qua một cái đối tượng thứ hai. Đó, mọi người nhìn lên chưa? Và sau khi quét xong thì mọi người hãy để tâm này vào đúng vị trí này cho tôi, và cái tâm này thì mình sẽ để vào vị trí này cho tôi. Rồi cái này thì bạn sẽ để vào đây cho tôi, chính xác nhé. Cái này tôi sẽ để vào đây, đúng theo dọc cái đường biên này. Và cái này thì tôi sẽ để vào đây đường biên này. Và cái này thì tôi sẽ để đường biên này. Ok, cả nhà mình nhìn cái này chưa nhỉ? Rồi, sau khi làm xong cái này xong thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng warp, và sau khi tích vào warp xong thì cái biểu tượng này tôi được quyền cầm điểm này và tôi kéo thẳng lên đây. Đó, các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ vâng thầy. Dạ có. Rồi điểm này của các bạn thì sẽ cầm và kéo lên đây để nó tạo ra bóng đổ của đối tượng ấy, nó rất là dễ dàng. Cái này cũng tương tự như vậy, kéo lên đây. Đây là cái hình của chúng ta, nó cũng thiên về như thế này. Chúng ta cái điểm này chúng ta sẽ kéo luôn lên đây. Được chưa? Điểm này thì chúng ta sẽ nuôi ra bên ngoài để nó chính xác về cái hình.
Ok, và sau khi đã làm xong thì mọi người sẽ ấn vào Enter, tự khắc là chúng ta sẽ làm sao có được cái bóng đổ của đối tượng chúng ta. Tất nhiên đấy, lúc này thì mọi người đáng nghĩa là ví dụ trong trường hợp này thì mọi người sẽ phải làm cái graph của nó sẽ cực kỳ chính xác nhá. Đó, rồi. Sau khi làm xong thì mọi người ấn vào Ctrl T. Cho nó xuống một tí này. Được chưa? Đấy, còn muốn làm chính xác thì giống như vừa rồi mình vừa làm cho các bạn thì bạn sẽ phải nhớ là từ cái này. Bạn sẽ phải làm cho tôi một cái edit. Chúng ta chọn vào Full Wrap. Chúng ta vẽ một cái biểu tượng như này. Chúng ta vẽ một cái biểu tượng như này. Và tất nhiên là sau khi vẽ xong thì mọi người cũng để ý cho tôi một tí là chúng ta phóng to. Phóng to cực kỳ kỹ lên nha. Và đặt đúng cái tâm chỗ này. Đấy, làm như này thì sẽ rất là chính xác. Có nghĩa là mình phóng to đến đúng cái mà mình mong muốn. Được chưa? Rồi sau đó thì các bạn sẽ cầm này, bạn kéo đây cho tôi. Tiếp theo bạn sẽ cầm điểm này, bạn kéo đây cho tôi. Rồi tiếp theo bạn sẽ cầm điểm này, bạn sẽ kéo đây cho tôi. Rồi cái này thì cầm điểm này kéo ở đây. Rồi đấy, các bạn nhìn chưa? Rồi chúng ta sẽ kéo ở đây. Rồi sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng thì các bạn chỉ cần ấn vào Wrap cho tôi là xong. Câu chuyện của chúng ta đã được rồi thì lúc này chúng ta sẽ phóng to lên một tí. Chúng ta phóng to lên một tí nha. Và sau khi chọn xong thì các bạn sẽ cầm điểm này, bạn kéo này cho tôi. Đấy, nó ra rất là chính xác nhé. Các bạn sẽ cầm điểm này kéo đây. Có nghĩa là mình làm như này nó sẽ cực kỳ chính xác nhé. Rồi ok, tiếp theo bạn sẽ cầm điểm này, bạn kéo đây cho tôi. Phần này thì cần chính xác nên bạn sẽ kéo đây cho tôi. Đó. Rồi tiếp theo các bạn sẽ cầm điểm này cho tôi, bạn kéo lên đây. Để làm sao cho nó có cảm giác như là giống như cái hình mà chúng ta vừa làm xong. Cái điểm này thì chúng ta sẽ đẩy nuôi lên đây một tí nữa. Để vào trong, chúng ta sẽ đẩy nuôi vào trong như thế này. Chúng ta sẽ đẩy nuôi cái này lên đây. Được chưa? Rồi Enter. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bóng đổ chúng ta đã làm xong. Và cái bóng đổ này thì mình sẽ xử lý thêm một cái công đoạn nữa. Đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào cái filter. Chúng ta chọn vào cái công cụ Blur Gallery. Thì trong cái Blur Gallery thì gần thì rõ, xa thì mờ, thì mọi người có thể tích ở đây. Đây là cái mờ theo điểm. Và tất nhiên cái điểm này thì bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Và cái này thì mình không có mờ. Nhìn chưa? Nhưng cái điểm dưới này thì mọi người sẽ cho nó mờ hơn. Cả nhà mình nhìn thấy cái này chứ nhỉ? Dạ rồi thầy. Dạ rồi thầy ạ. Có nghĩa là gần thì mình sẽ, và mình có thể tích vào cái điểm này cũng tương tự như vậy, thì tôi không cho nó mờ nữa mà tôi cho nó sắc nét, và dưới thì tôi sẽ cho nó mờ. Đấy, sau khi đã làm xong được tổng quan rồi thì đây, chỗ này thì chúng ta cũng không cho mờ nữa. Xong. Và sau khi đã làm xong thì mọi người ấn OK, đến tự khắc chúng ta đã có được cái nền tảng. Và lúc này thì bạn quay trở lại với cái thuộc tính là pen của chúng ta, tích vào đây một điểm. Chúng ta tích vào đây một điểm theo chiều chéo và tích vào điểm theo chiều chéo như này. Tất nhiên là khi tôi chọn như này thì tôi ấn vào Ctrl Enter là làm mềm vùng chọn, sau khi vẽ và dùng Shift F gì. Chúng ta dùng công cụ Shift F6 làm mềm. Và tôi đặt là 100. Sau khi chọn 100 xong thì mọi người có thể ấn nút Delete thì cái bóng đổ của chúng ta đã được thực hiện xong. Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Đấy. Dạ rồi thầy. Cái đối tượng của chúng ta khi ghép thì chúng ta sẽ phải làm thao tác nó giống như này để các bạn có thể làm trên Shopee, ghép một cái phối cảnh mockup để cho nó đẹp hơn, đúng không ạ? Cũng tương tự như vậy thì với cái tiêu chí như này thì các bạn nhìn này, vừa rồi tôi vừa dạy cho bạn là nọc sáng, nọc tối, đúng không? Thì cái đối tượng này chỉ việc ấn vào Ctrl G cho tôi một lần nữa thôi. Ctrl G. Tại sao vậy Ctrl G? Bởi vì tôi muốn đẩy sáng một tẹo nữa thì tôi dùng hòa trộn làm sáng ảnh này. Mọi người có thấy là cái này nó sáng hay chưa? Cái này là hòa trộn làm sáng ảnh, nên là cộng với lớp ảnh dưới làm cho sáng màu. Nhìn thấy sáng màu chưa? Alo? Alo? Dạ thầy ạ. Nhưng lúc này thì các bạn để ý cho tôi là tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào phần Blending Option và tôi sẽ lấy màu đậm, tôi sẽ loại trừ đi, tôi chỉ lấy màu sáng thôi. Nhưng nhìn này, các bạn có nhìn thấy trong cái lòng trong nó sẽ trở về định dạng nguyên bản đó. Đấy, bạn có nhìn cái hình này chưa? Alo? Dạ thầy. Rồi, vậy thì từ đây đến đây thì các bạn giữ phím Alt cho tôi tách cái lớp màu đen này ra làm hai để nó có sự chuyển sắc mềm mại hơn.
Tôi muốn làm cái giấy này nó chất liệu nó bóng hơn thôi. Và sau khi tôi đã làm xong này thì các bạn sẽ ấn OK và bạn xem trước và sau của tôi lại trước này. Sau này. Mọi người nhìn thấy chưa? Nó sẽ tăng sáng ở vị trí cần thiết mà tôi mong muốn. Nếu bạn thấy là như này hợp lý thì bạn giữ lại. Tiếp theo. Đối tượng của chúng ta sau khi làm xong thì mọi người cũng có thể, đây là cái hình của chúng ta, có thể tạo ra một cái bóng bằng lệnh là giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn. Sau khi quay trở lại vùng chọn xong thì bạn sẽ lập ra một layer mới và bạn đổ cho tôi một cái màu tên là bóng. Ví dụ như là đổ màu bóng như này. Và cái màu bóng thì chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng đây, kéo ra ngoài, Ctrl D, Ctrl T. Bình thường theo thông lệ bình thường thì chúng ta đổ bóng như này. Mọi người nhìn thấy đổ bóng như này chưa? Alo? Dạ vâng ạ. Nhưng lúc này thì chúng ta sẽ chơi một cái trò đổ bóng này, tôi sẽ kéo này cho nên trên tất cả này, được chưa? Để cho mọi người nhìn này. Và chúng ta sẽ giảm cái độ opacity này xuống để cho mọi người nhìn là cái hình của chúng ta nó sẽ được như này. Đó, được chưa? Chúng ta cũng đổ bóng tương tự như vậy, chúng ta chọn vào edit và chúng ta chọn vào warp, và cái warp này thì cũng tương tự như vậy, tôi vẽ vào đây là 1 điểm, tôi đã vẽ vào đây là 2 điểm, và sau khi nó thích nhau rồi tôi sẽ cầm này, điểm này là số 1 này, điểm này là số 2 này, điểm này số 3 này, điểm này là số 4 này, đi theo chiều song song này. Mọi người nhìn thế này chưa? Đây tôi sẽ kéo cả cái này lên đây nữa. Rồi ok, tôi sẽ cầm vào điểm này để nó song song. Cái con điểm này là song song và từ con điểm này song song. Alo, lớp mình xong cái này chưa nhỉ? Có nhìn thấy cái này không ạ? Có ạ. Ok, và sau khi đã làm xong này và chỉnh được đúng độ mà warp rồi thì các bạn chỉ việc làm một cái thao tác cho tôi là chọn vào warp thôi. Và sau khi warp xong thì bây giờ bạn sẽ cầm đối tượng bạn đổ xuống này, đây nhìn thấy bóng đổ chưa? Cầm kéo này. Thấy chưa? Đấy, vậy thì cái này của bạn nó sẽ vào đây như này này. Thì sau này mà mình muốn làm là đổ bóng sang trái, đổ bóng sang phải thì cái này nó sẽ cực kỳ chính xác cho bạn. Ok, enter. Khi bạn đã là bóng đổ thì thường thường nó phải nằm ở phía sau, nó phải nằm ở phía sau, được chưa? Và đã là bóng đổ thì thường thường nó phải nhòe, nên tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur và blur gallery và tôi chọn vào blur gallery theo nha. Gần thì mờ, vậy thì gần thì là không có mờ lắm, nhưng xa thì tôi sẽ chỉ vào đây, tôi sẽ lấy nó mờ hơn, được chưa? Đấy, bạn có thể di chuyển nó sang trái để lấy nó mờ hơn nữa như thế này. Đó. Rồi, sau khi đã làm xong thì mọi người ấn OK, thế là chúng ta đã có một cái bóng mờ, và tất nhiên pen của chúng ta có thể chỉ vào đây, chỉ vào đây, chỉ vào đây. Gần rõ, xa mờ. Shift F6. Và sau này khi mà bạn làm với những sản phẩm thì bạn cũng tương tự như vậy thôi. Chúng ta sẽ chọn vào giá trị là rơi tầm khoảng 50% và chúng ta sẽ xóa đi như này. Thì cái bóng đổ của chúng ta sẽ được nổi trên nền của chúng ta thôi. Nhìn thấy không ạ? Alo, mọi người nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Ok, thì đây là một trong những cái cách mà chúng ta dùng bằng pen cắt được hình với đường thẳng, đúng không ạ? Ok, chúng ta xóa này đi. Rồi, cái này thì chúng ta cũng xóa đi. Là chúng ta ấn vào Ctrl. Và cái pen của chúng ta nó còn có cái gì nữa, chúng ta có thể cắt người. Và tất nhiên là cắt người thì nó sẽ phức tạp hơn rất là nhiều rồi. Chúng ta sẽ chọn một phần download. Chúng ta sẽ chọn một cái hình cắt người như thế này. Đó. Cắt người ra để làm gì? Thay màu, thay nền, và tạo ra những cái cảm giác khác biệt. Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Những cái mà tôi sẽ vẽ cho các bạn xem một cái bút, và tôi sẽ vẽ một cái bút nó rất là nhỏ như thế này. Một cái bút này thì tôi sẽ để một cái màu xanh. Ok, F7 nhé. Có những cái ảnh của các bạn mà rơi vào trường hợp index. Các bạn nhìn thấy về index chưa? Thì các bạn sẽ nhớ là cái tích đúc ở đây nó không có tác dụng, nên buộc các bạn sẽ phải làm một cái thao tác là image rồi chọn vào mode và chúng ta trở về dạng RGB. Thì lúc này chúng ta có thể phá khóa được nó, được chưa? Và lúc này sau cái bút này thì tôi sẽ lập ra một layer mới để cho các bạn biết là đây tôi hướng dẫn cho bạn đây là chiều của gì, đây là đường cong, là kéo theo chiều đường cong đây. Cái này là kéo theo chiều đường cong như này đấy. Rồi cái này cũng kéo theo chiều đường cong như này đấy. Được chưa?
Còn đường thẳng thì tôi không nói nhá, cái đoạn này là kéo theo chiều đường cong. Đấy, rồi cái này đi cua lên đây cũng, cái này cũng tương tự như vậy, kéo theo chiều đường cong, kéo theo chiều đường cong, được chưa? Rồi kéo theo chiều đường cong. Rồi cái phần tóc này thì các bạn nhớ cho tôi là sau này chúng ta sẽ xử lý sau, nhưng mà đấy ví dụ nha, và cái này thì có theo chiều đường cong. Đấy, có nhiều bạn này cũng không hiểu chiều đường cong là chiều gì, thì đôi lúc tôi sẽ phải vẽ lại cái này để cho chúng ta dễ nhìn hơn. Và sau khi đã vẽ xong thì bây giờ chúng ta thực hiện lệnh thao tác là cắt dao. Tất nhiên có nhiều bạn bảo ôi vậy thì cái này cắt bằng những pháo hoa, tất nhiên được, nhưng mà tôi muốn rằng đạt những cái giá trị là tôi luyện bằng pen, chúng ta đồ hình cũng phải sắc nét, được chưa? Rồi bây giờ thì đồ hình thôi, chúng ta sẽ chọn vào pen này, xuất phát từ một điểm tôi sẽ phóng to này và tôi sẽ chọn vào đây. Và sau khi tôi chọn ở đây thì đây là tôi kéo điểm thứ hai, bởi cái này nó khá cong, đây là chiều đường cong này, tôi sẽ cầm điểm này và tôi kéo theo chiều đường cong luôn. Đối với cái chiều này mà lại cong theo hình này rồi thì không nhất thiết phải cắt cánh tay đòn nữa mà kéo theo chiều đường cong luôn. Đoạn tay này nhẹ vào một tí, các bạn sẽ không bao giờ vấn đề phát hiện gì. Rồi sau khi nó làm xong tôi sẽ kéo luôn lên đây. Nó kiểu thiên về cái đường cong thì ok, mình kéo được luôn thì mình cứ kéo nhé, kéo theo chiều đường cong. Rồi kéo theo chiều đường cong, được chưa? Rồi đến đoạn này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là chiều đường cong, thì tôi cũng không tham, tôi vắt một phát lên đây mà tôi phải chọn vào đến đây. Tham này chết con này đấy. Và lúc này tôi cần phải cắt cánh đòn đây để tôi sẽ dứt lệnh một cái điểm mới, tôi giữ phím Alt, tôi cắt cánh tay đòn. Tôi lại đồ hình một kéo theo chiều đường cong đi theo hướng của đường cong đấy, để hướng của đối tượng. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đồ theo chiều đường cong. Cái đoạn này thì chúng ta sẽ đi thẳng thôi. Móng tay thì các bạn sẽ cầm cho bạn kéo ở đây cho tôi là đến đây thì giữ cắt cánh tay đòn, bẻ cong theo chiều đường cong. Ok, chúng ta cứ bình tĩnh mà chúng ta làm thôi, bởi vì mèo đen màu trắng không quan trọng, mà miễn sao bắt được chuột thôi. Và nếu mà bạn lại bắt được chuột ngon hơn người ta thì chưa chắc người ta cắt nhanh đã ăn thắng gì bạn đâu ạ. Đúng chưa? Ok, chúng ta sẽ cầm ở đây. Có nhiều người cắt xong rồi nhưng mà lại thiết kế lại bố cục này rất là tệ, nên là chúng ta phải luyện bố cục chứ, đúng không ạ? Ok, chúng ta sẽ kéo vào đây, chúng ta kéo vào đây, được chưa? Rồi chúng ta tích vào đây. Tiếp theo chúng ta sẽ bẻ theo chiều đường cong, cắt theo cánh tay đòn, kéo theo chiều đường cong, cắt cánh tay đòn. Ok, chúng ta sẽ kéo vào đây. Rồi các bạn sẽ kéo đến đây cho tôi một cái nữa là ok, chọn vào đây. Chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong. Rồi đến đây thì chúng ta sẽ kéo lui xuống đây. Đấy, có những cái mà đường cong tôi sẽ đi thẳng rồi thì tôi sẽ cứ thế mà uốn lượn theo hình của nó thôi. Rồi tiếp theo vào đây là chúng ta sẽ đi thẳng vào đây. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đi thẳng vào đây. Đấy, chúng ta sẽ đi thẳng vào đây. Và có những trường hợp thì nó rất là đơn giản nên mình cứ thế mình đồ thôi. Rồi tiếp theo vào đây, có những cái thì có nhiều bạn đi rất là ngắn. Đó, thì sẽ cầm vào đây, kéo vào đây. Rồi tích vào đây, chúng ta sẽ bẻ theo chiều đường cong. Sau khi luyện xong thì chúng ta sẽ phải đi làm rất là nhiều thể loại về bố cục, để sau này chúng ta sẽ dùng cái cách thức mà để chúng ta có thể trình bày, rồi chúng ta sẽ làm thế nào để chúng ta đồ được nhiều hình hơn. Thậm chí có những cái hoa văn mà bạn dùng được mãi thì bạn phải đồ rất chính xác, bởi vì sau này không dùng lúc này thì lại dùng lúc khác mà. Ok, tiếp vào đây chúng ta sẽ kéo vào đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Và tôi sẽ kéo vào đây một tí nữa, tôi sẽ kéo vào đây. Rồi, đến đây thì chúng ta sẽ đi thẳng xuống đây. Rồi tiếp theo đến phần mặt. Mặt là phần cực kỳ quan trọng nên cố gắng làm sao mà đồ rất là chính xác. Tôi kéo theo chiều đường cong. Rồi kéo theo chiều đường cong. Đây là một cái mà gương mặt cô gái thì nó rất là nhiều chỗ đường cong, thì tôi cứ thế mà tôi đồ thôi. Tôi đồ làm sao mà cho nó nha. Còn những cái phần tóc này tôi sẽ dạy cho. Nếu mà sau này học chuyên sâu thì tôi sẽ đến phần chuyên sâu một tí nữa, mà các bạn luyện tập bài nhiều thì tôi sẽ dạy cho các bạn việc là vẽ tóc. Vẽ tóc nó nhanh hơn nhiều so với cái việc mà bạn ngồi bạn cắt từng sợi nhá. Photoshop thì nó có bút tóc mà, chỉ việc quất lên là xong. Thì hơi đâu mà ngồi đi tỉa từng cái, một tỉa cái thì cũng chả huy hoàng gì cái vấn đề đấy cả. Và cũng chả ai đi nói chuyện với khách hàng là tôi đã cắt được tóc của bạn đó, được chưa? Người ta chỉ nhìn thấy bạn cắt ổ rồi bố cục ngon rồi,
còn làm đẹp rồi là tốt rồi, là xong, đúng không? Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Nên là chúng ta cũng không quá thiên về kỹ thuật, các bạn nhớ nhá. Thiên kỹ thuật làm gì, đúng không? Ok, chúng ta chọn vào đây. Tôi sẽ đi xuống đây và tôi sẽ đi vào đây. Đấy, trong quá trình ghi đoạn này thì nó chưa đẹp lắm, tôi sẽ bẻ cong lại bằng giữ phím Ctrl này. Đấy, thấy chưa? Cắt cánh tay đòn đến đây, bẻ cong theo chiều đường cong, sắp xong rồi. Kéo xuống một tí nữa đến đây, sau đó thì bạn sẽ tích vào đến đây cho tôi. Tiếp theo kéo theo chiều đường cong. Alo. Rồi, sau khi đã làm xong được đến đây xong thì bạn sẽ ấn vào Ctrl Enter thì tự khắc chúng ta có một cái đường pen chạy xung quanh cô gái. Rồi sau khi mà chạy xong cô gái xong thì em chỉ cần làm một cái thao tác thôi, đó là gì? Chúng ta ấn vào Ctrl G cái đối tượng này lên là xong. Và sau khi Ctrl G xong thì tắt bỏ những nét chấm này đi thì cô gái đã được cắt. Nhìn thấy ạ? Và các bạn nhớ cho tôi là khi cô gái được cắt như này thì cái việc của chúng ta là khi mà ấn Ctrl O mà chúng ta chỉ còn có những cái nền nó đẹp thôi là đã ăn tiền lắm rồi. Ví dụ chúng ta chọn vào D, chúng ta chọn vào tư liệu, chúng ta chọn vào biểu tượng là Trương Ngọc, chúng ta chọn vào background. Tất nhiên là trong cái background của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó có quá nhiều những cái nền khác biệt. Ví dụ như tổng hợp rồi mềm mại, xem nó có cái gì không? Đây. Đấy, các bạn nhìn nào, rất là nhiều loại nền khác nhau. Ví dụ một cái nền hoa mà bạn đặt vào là dễ chết này, nha, Ctrl O. Đấy, chúng ta có cái nền là Ctrl T và chúng ta có thể xoay cái nền này ra bằng cách là chọn vào Image, chọn vào đây và chọn vào 90. Nhìn chưa? Sau khi chọn 90 xong thì bạn chỉ cần chọn cái ảnh này cho nó sang thôi, kéo sang này. Được chưa? Đặt vào đây này, nhìn chưa? Alo. Kéo to hơn thôi. Đây ạ. Alo rồi. Đã thấy rồi. Đó thì các bạn có thấy rằng là chúng ta đã có một cái nền tảng là đặt vào nền như thế nào. Vậy thì cái việc đặt vào nền vừa rồi tôi vừa dạy cho bạn chiêu thức là làm nền mờ đi để cho nó hợp lý hơn thì người ta bằng cách nào này, F7 này. Để muốn nhân vật chính của chúng ta nổi lên thì chúng ta sẽ phải làm một cái thao tác nghĩa sao? Cái background của chúng ta phải có xa gần, chỗ nào cần mờ, chỗ nào cần rõ thì chúng ta có thể chọn thẳng background. Chúng ta chọn filter, chúng ta chọn vào biểu tượng là blur và chúng ta chọn vào mờ theo điểm. Thì cái mờ theo điểm là lúc này tôi sẽ đặt xuống đây là bị mờ này, được chưa? Nhưng chỗ này thì tôi muốn là làm cho nó rõ hơn thì tôi sẽ kéo nha. Ok, và tôi tích vào đây một điểm nữa thì tôi sẽ làm sao cho nó rõ này. Các bạn có nhìn thấy phần chính phụ chưa? Alo? Dạ rồi. Có nghĩa là cái này nó có thể điều tiết được cho em là em muốn làm chính cái gì, em muốn làm mờ cái gì nó đều làm được hết cho em nhá. Em nhìn thấy chưa? Thấy không? Rất là rõ ràng là chúng ta có thể làm được rất là nhiều tiêu chí và lúc này chính của chúng ta vẫn có hình hoa hết tất cả mọi thứ, được chưa? Và sau khi làm xong bạn chỉ việc ấn OK thôi, được chưa? Tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình ảnh của cô gái này là muốn cái tông màu ở dưới nó hơi thiên về tím thì cái này nó cũng phải, cô gái cũng phải hơi thiên về tím một tí thì nó sẽ hợp lý hơn. Thì những này chúng ta có rất nhiều giải pháp cho các bạn là bạn có thể sổ xuống cái này. Đây là thuộc tính chỉnh màu này để ghép này. Các bạn có thể chọn được color burn. Alo. Nhìn thấy color burn chưa? Cái color burn này khi tích vào đây thì này, nếu bạn nào mà học về chỉnh màu, bởi vì khi nguyên tắc là khi bạn làm đâu thì bạn sẽ phải dùng pen nhưng bạn vẫn phải là tích vào đây cho tôi. Thì trong cái phần này của các bạn này nó có 3 cái thuộc tính. Thuộc tính thứ nhất là trung gian, là cái màu trung gian của đối tượng. Cái này là vùng tối của đối tượng và đây là vùng sáng của đối tượng. Ví dụ trong cái gương mặt thì nó mũi này, rồi gò má là trán này là vùng sáng đấy. Còn trung gian là gì? Nó là những cái vùng trung gian ở giữa này và tối nhất chính là tóc, mắt, biết các thứ, được chưa? Vậy trong trường hợp này khi mà dùng áp dụng cái này thì tôi chỉ muốn áp dụng cho cô gái thôi. Thì lúc này nó có thuộc tính là đây là tôi chỉ chọn cái layer dưới là cái đối tượng tôi chỉnh thôi, còn cái background tôi không chỉnh theo. Các bạn hiểu cái này chưa? Cái này quan trọng không? Alo? Dạ rồi. Rồi, sau khi tích vào đây xong thì bây giờ bạn muốn thiên về tông lạnh. Đây là trung gian thì tôi sẽ phải kéo sắc lạnh, nó phải kéo ở đây đúng không ạ? Kéo ở đây thì nóng này, nhìn thấy nóng chưa?
Alo. Dạ rồi. Nhìn không chưa? Nhưng mà kéo vào đây Dạ, thì thấy có ạ. thấy lạnh không? Alo. Dạ dạ. Nhìn lạnh chưa? Đấy thì cái gương mặt của chúng ta bắt đầu thấy lạnh ra là bắt đầu thêm xanh rồi. Bây giờ chúng ta thêm tím hồng nữa, bởi vì cái nền background chúng ta hơi hồng thì để nó ám vào cái màu da của người thì chúng ta kéo vào đây. Đấy ạ, bạn nhìn thấy trước sau này. Nhìn thấy chưa? Các bạn có thấy là nó bị ám tím không? Dạ thấy thầy. Đấy. Thấy chưa? Vậy thì có nghĩa là khi ghép hình mà chúng ta cũng thực tế hơn so với người khác mà. Rồi, tiếp theo phần thứ hai nữa là ở đây nó có một cái nền tảng cho các bạn lựa chọn, đó là gì? Chúng ta sẽ sổ xuống. Chúng ta chọn vào phần vùng tối là gì? Là shadow là vùng tối đấy. Và shadow vùng tối thì nó sẽ phải làm sao? Ở đây nó sẽ có hai giá trị về tương phản cho bạn là vùng tối tôi sẽ thiên về xanh này, tôi sẽ kéo thiên về sắc xanh này. Nhìn sắc xanh chưa? Nó cùng với sắc xanh của cái màu tím ở dưới này. Trong nền này của các bạn, và bạn chỉ cần kéo này thôi. Lúc này các bạn sẽ thấy là là ám xanh tiếp theo này. Vùng tối ám xanh chưa? Alo. Rồi, bây giờ để sắc màu xanh thì đối nghịch với màu vàng. Tổng quan như vùng tối của tôi ám xanh ám tím rồi thì bây giờ làm thế nào bây giờ? Tôi sẽ cho một cái công đoạn cuối cùng nữa cho các bạn, đó là sổ xuống. Tôi chọn vào phần highlight là vùng sáng nhất. Thì vùng sáng nhất của tôi thì tôi sẽ chỉnh cho nó da nó hơi hồng lên tí, tôi sẽ chỉnh vào thiên về đỏ này. Một tí là tôi sẽ thiên về vàng như này này. Đó. Thì các bạn sẽ nhìn thấy vùng xanh của tôi đã được xong và tiêu chí đã làm xong rồi thì bạn nhìn trước và sau của chúng ta, trước sau. Ok, các bạn nhìn đây nó ém màu khu vực của chúng ta chưa nhỉ? Alo. Dạ rồi thầy. Rồi, sau khi đã làm xong đây thì tôi lại làm cho các bạn một tiêu chí nữa, nó là gì ạ? Tôi sẽ chọn là chuột phải, chọn vào cái background, nhìn thấy chỗ này background chưa? Đây background này. Cái background này nếu tôi nhân bản làm 2 và tôi chỉ cần để cho nó cái vị trí màu trắng ở đâu, màu sáng đâu thì các bạn nhìn tôi phóng to này. Nếu mà da mặt của chúng ta ở đây mà nó là sáng hơn thì sao? Ví dụ tôi thử nhá, Ctrl G này, nhìn này. Tôi lập ra một layer mới và dùng bút B. Cái bút B này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút đầu rất là nhòe. Và kích thước nó lớn hơn một tí, đây, lớn hơn một tí. Và lúc này sau khi làm xong đây thì tôi thu nhỏ lại để làm sao? Tôi thu nhỏ đây, thu nhỏ cái đầu bút lại. Và lúc này hãy chọn cho tôi giá trị cái này rơi tầm khoảng 10. Các bạn sẽ chọn cho tôi là cái áp lực xuống cái đầu bút đấy, nó chỉ 10 thôi. Và mình hãy chọn một cái màu tương tự xuống này. Chúng ta đẩy lên sáng nha, đẩy sáng nha để nó sáng hơn này, nó cũng thiên về tím này. Rồi phóng to cái đầu bút này một tí và bắt đầu ngồi tô nha này. Tô nha. Đấy, để nó sáng cái phần mặt đi. Và nó không ảnh hưởng nha, trông thế này lại không ảnh hưởng mấy nha. Đây, nhìn chưa? Thấy tôi vuốt chưa? Đấy, nó trên nền này được chưa? Rồi chỗ này tôi sẽ vuốt cho nó sáng này một tí để cho nó đẩy xa cái phần hình của chúng ta ra và đẩy sáng này. Được chưa? Rồi chỗ này tranh chấp quá, ok, kéo vào đây một tí để cho phần tay nó sáng hơn. Chỗ này phần tay nó sáng hơn, chỗ này tay nó sáng hơn, điểm gì? Ok, mọi người có nhìn thấy là cái này của tôi đã điều chỉnh được cái sắc độ đậm của cái ám tím cho này chưa? Alo, trước sau này cho xem. Mọi người có nhìn cái này của tôi không ạ? Alo? Dạ thầy. Rồi, vậy thì với cái cách như này thì các bạn chỉ việc đặt cho tôi lọ mỹ phẩm bên tay trái là chúng ta đã được xong rồi đấy, được chưa? Rồi, tiếp theo này. Sau khi đã có cô gái xong thì bạn cũng có thể lựa chọn cho nó một cái giá trị blending option để làm cho cái chân dung cô gái cái giống như là chúng ta gẩy sáng gẩy tối lên bằng cách là Ctrl G làm lớp. Với Ctrl G này thì bạn hòa trộn cho tôi làm sáng ảnh thì có phải da mặt nó sẽ sáng không ạ? Alo? Nhìn này chưa? Rồi, sau khi chuột phải sang blending option này thì cái ảnh cô gái nó sẽ có sắc độ tối là tóc này, đến hốc mắt này, rồi đến hốc mũi này, rồi đến môi này. Nó để chia theo sắc độ là đậm đây. Đậm đây tôi sẽ loại trừ này, nó sẽ tóc nó sẽ mất cái giá trị sắc độ. Các bạn có nhìn thấy loại hết những cái phần màu đậm chưa, dần dần đến gò má chưa? Alo? Có nghĩa là làm cái phần phía trên cái chỗ này bị thủng đi này thì nó phải còn lại gò má không? Kéo này tiếp theo nữa này. Đến này các bạn có nhìn thấy là giống như chúng ta bôi một lớp mỡ lên trên cái trán rồi lên mũi rồi phần môi không? Alo?
Và lúc này ở đây thì vừa rồi tôi vừa dạy cho bạn là cái này tách là làm hai, để làm sao cái sự chuyển êm của chúng ta sẽ đẹp hơn. Giữ phím A chúng ta tách ra như này này, thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái chân dung của chúng ta nó sẽ bóng lên rất là nhiều trước sau này, không có khối đúng không? Tích vào đây có khối chưa? Alo. Dạ rồi thầy. Và cái này nếu mà thấy mà to quá, mà nếu nhiều quá, sáng nhiều quá thì bạn có thể giảm cái này đi một tí để nó vừa phải thôi, cũng ít thôi. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của chúng ta nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều, phối hơn rất là nhiều và sắc nét hơn rất là nhiều. Thì đây là cái việc mà chúng ta có thể làm được trong cái giá trị về background thiết kế của chúng ta, được chưa? Ok, tiếp theo các chú nó tôi sẽ lấy một cái hình ảnh khá là huyền thoại, cũng khá là lâu rồi. Tôi sẽ chọn vào tôi chọn vào phần thư viện ảnh. Trong cái phần pen của chúng ta thì nó có rất nhiều thể loại khác nhau, nhưng mà tóm lại là chúng ta sẽ phải đồ rất là nhiều loại hình. Đấy, vừa rồi thì tôi vừa nói về cái cách mà đồ xong rồi thì là phải xử lý hình ảnh ra sao cho các bạn. Tiếp theo kéo xuống đây. Đấy, công cụ pen của chúng ta. Đây là công cụ vừa có đường thẳng vừa có đường cong cho các bạn. Rồi, với cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái màu vàng của chúng ta thì chúng ta sẽ chọn đây là một điểm này. Chúng ta sẽ chọn pen. Tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi bẻ cong theo chiều đường cong. Được chưa? Nếu mà trong trường này tôi không bẻ cắt cánh dây đọt đi mà tôi lại cầm điểm này tôi lại bẻ cong như này thì nó bị sao? Các bạn có nhìn cái này chưa? Alo? Có. Vậy thì khi mà làm đây thì bạn phải cắt cánh tay đòn đi đằng trước đi để nó giống như điểm xuất phát đầu tiên nha. Thì bạn giữ phím A cho tôi và tích về cả điểm ở giữa cho tôi. Sau khi chọn vào giữa xong thì bạn sẽ giữ phím lại tiếp tục này bẻ cong theo chiều đường cong này cắt cánh tay đòn và chúng ta cứ đi từ tốn thôi, đồ khoảng 20 hình thì sau này cũng giỏi thôi. Kéo ở đây theo như này. Rồi, kéo theo chiều đường cong này cắt cánh tay đòn. Là bông hoa có thể nệm vào nhưng người thì không được nệm vào. Đấy là nguyên tắc rồi. Các bạn có thể chọn vào đây. Chúng ta ấn vào, tích vào lên điểm. Tiếp theo từ cái đoạn này tôi sẽ không tham mà tôi sẽ cần chia là hai đoạn. Tôi sẽ cầm ở đây một đoạn từ trước tôi sẽ kéo ở đây. Và đoạn này cũng cong luôn thì tôi sẽ kéo ở đây luôn. Đấy, đoạn nào nó cua theo chiều đường cong một thể thì tôi sẽ không phải cắt cánh tay đòn đâu, tôi đua theo luôn. Bây giờ mới là cắt cánh tay đòn. Cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chọn vào cắt cánh tay đòn. Được chưa? Rồi tiếp theo chọn vào đây cắt cánh tay đòn. Rồi chúng ta sẽ cắt cánh tay đòn. Tôi cũng chia sẻ cho các bạn biết rằng là có những bạn bảo là thầy ơi nhưng phiên bản mới nó sẽ có tính năng hay, đúng rồi, nhưng nó lại không phù hợp với túi tiền. Đấy, các bạn có thấy là có nhiều cái máy chúng ta yếu không? Alo? Alo? Dạ. Máy yếu mà cứ bắt nó gầm lên bảo nó thôi mày cố gầm cái tính năng của cái chương trình mới cho tao thì có được không ạ? Các bạn có thấy là nó khổ chưa? Và như vậy thì chắc chắn sẽ chết là cái chắc còn gì nữa. Ok, vậy thì chúng ta vẫn có thể điều tiết được. Ví dụ trong Inut tôi còn có một vài tính năng tôi còn không dạy được, bởi vì lý do làm sao? Dạy như thế thì một số bạn ví dụ máy yếu quá thì cũng không thể nào mà dùng được cái đấy. Đó, rồi đến đây thì giữ ship thôi. Được chưa? Và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Rồi, giữ phím Ctrl để điều chỉnh cánh tay đòn và tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Rồi chúng ta giữ shift tích vào đây và chúng ta kéo lên tận đây thì các bạn sẽ nhìn này, kéo đây và kéo đây phát là được luôn. Đó. Rồi, sau khi làm xong thì ấn vào Ctrl Enter của chúng ta thì lúc này chúng ta đã có được một cái màu. Và chúng ta ấn vào Ctrl G là tự khắc nó sẽ có được cái hình của chúng ta thôi. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Và lúc này tích vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi đã cắt khung nền rồi, thì chỉ việc là sao đứa này sang thôi. Nhưng cái việc đồ hình đấy nó có tác dụng gì ạ? Nó sẽ phù hợp cho cái việc là khi chúng ta lập ra một layer mới, chúng ta thay đổi một cái màu mới cho nó có được không? Chúng ta thay đổi màu mới được không? Ví dụ có những trường hợp bạn là em muốn cho nó thành màu tím chẳng hạn như thế này, hoa tím được không? Chúng ta đen như này. Ví dụ như này nhé. Các bạn sẽ đổ một cái màu tím lên và bạn cho chui vào cái bông hoa bằng Ctrl Alt G. Và sau khi chui vào trong Ctrl G thì nó sẽ được chui vào như này, thì bạn sẽ chọn vào color chẳng hạn. Thì đây là màu tím không các bạn? Alo. Dạ vâng. Alo. Và cái màu tím này nó có bị làm sao ạ?
Nó bị làm sao ạ? Alo, cả nhà mình có thấy Nó sáng quá. nó bị sáng quá. Và cái màu sáng này và nó thiếu sắc độ đúng không các bạn? Đúng rồi. Đúng chưa? Vậy thì người ta mới sinh ra là ở vậy thì cái nào điều chỉnh sắc độ? Vừa rồi tôi vừa chỉ cho bạn là cái color burn là điều chỉnh được sắc độ đậm, trung gian, sáng của một tấm ảnh. Nó là đậm là màu thiên về xanh hay là vàng hay là tím. Sau đó là trung gian sẽ thiên về màu gì và sáng sẽ thiên về màu gì, thì lúc này chúng ta có thể sổ xuống. Ở đây nó có một cái thuộc tính là có một cái lệnh là level chính là chỉnh sáng tối cho đối tượng đấy, đậm nhạt của đối tượng đấy. Vậy thì các bạn có thấy cái ảnh này đang thiếu đậm không? Alo? Dạ vâng. Thì các bạn chỉ cần tích vào đây cho tôi một cái thì lúc này chúng ta cũng tương tự như vậy. Cái này là áp dụng cho cái thằng nào? Màu tím hay là áp dụng cho thằng nào đó thì các bạn nhìn vào đây cho tôi nhé. Nhìn này, tôi cầm điểm này tôi kéo vào đây cho bạn. Đây là điểm trung gian này, đây là điểm đậm này, đây là điểm sáng, tôi cầm tôi kéo vào đây phát tử khắc. Bạn có nhìn thấy điểm đậm chưa? Cầm cái kéo vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy bông hoa tím của chúng ta nó có sắc độ tốt hơn rồi. Nhưng tôi không muốn là áp dụng cho thằng dưới thì tôi tích vào đây một cái. Nhìn thấy cái này chưa? Alo. Dạ rồi. Ok, vậy thì sau này thì chúng ta đây là bước đầu làm quen việc thay đổi màu cho đối tượng thì có thể là như thế này. Còn có những cái cách khác nó sẽ thay đổi màu khác nữa thì chúng ta sẽ tính sau nhé. Nhìn đi chưa? Ok. Xóa đi. Đấy, chúng ta học là chúng ta sẽ phải đồ rất nhiều thể loại hình khác nhau. Và khi mà thành thục với những cái này thì sau này mình đồ hình thì mình không bao giờ ngại. Tại vì có quá nhiều những cái thiết kế mà chúng ta sẽ phải đồ. Đúng không? Rồi chúng ta cũng thể là đi vào cái việc mà cắt những cái sản phẩm. Cắt những cái sản phẩm ra nghĩa là sao? Đây. Học đến pen rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái giá trị sản phẩm. Tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái tính năng. Đấy, thấy chưa? Cắt hình nhìn thấy chưa? Phóng to này, nhìn này. Khi mà mình làm nó sẽ chất hơn rất là nhiều với việc thiết kế của các bạn. Và tất nhiên ở đây nó có một cái gọi là thế, nhưng mà khi cắt xong thì cái đường biên này làm gì mà đến nỗi nó sắc nét như thế này, đúng không? Các bạn có nhìn thấy chỗ này chưa? Bạn có nhìn thấy cái chỗ nệm này của chúng ta nó đang bị một tí màu trắng chỗ này chưa? Alo. Đấy. Rồi tôi cho bạn xem chiêu thức nhá. Tôi sẽ chọn cả hai này, tôi ép vào thành một bằng Ctrl E này, chọn hai cái ảnh này Ctrl E nha, thì ép vào thì có cô gái này trở thành một luôn nha. Chuột phải chọn vào cách Carbon, chọn vào 1, chọn vào 2 và ấn vào Ctrl E. Không thì các bạn sẽ chọn và lập lên một layer mới cho tôi và tôi sẽ chọn vào 1, 2, 3 Ctrl E. Đây. Layer mới nó vẫn đang có clip với cả cái layer 1 copy. Ok rồi, biết rồi. Chỗ đấy thì chúng ta sẽ chọn vào cái ảnh này đi. Thì em nhìn này, cái ảnh này của chúng ta xóa cái layer 3 nhá, chúng ta không cần layer 3 nữa, chúng ta sẽ có một cái layer này thôi. Đây. Ví dụ đây là cái ảnh của chúng ta và chúng ta muốn có cái này thì chúng ta dùng phím Y ngắn và chúng ta chỉ vào đúng cái màu chỗ này. Đúng cái màu chỗ này cho thầy nhá. Nhìn chưa? Sau đó lập ra một layer mới vào đây và dùng B. B là tô vào. Thì tôi cho cái đầu bút nó nhỏ đi. Nhỏ tầm nào thì mọi người cứ nhìn thôi, mọi người tô nha. Ví dụ tôi đặt 100% cho mọi người tô cho nhanh này, tô vào đây này. Mọi người sẽ thấy làm sao ạ? Alo? Cái màu nó mất đi. Nó bị nhem nhem ra ngoài không các bạn? Có em ra ngoài. Ok, không sao. Tôi tích vào đây, tôi sẽ cho các bạn, tôi sẽ làm nhem nhem ra ngoài trước cho các bạn đây. Các bạn có thể nhìn thấy cái đường biên mất chưa? Ok, chọn là Y chỗ này, chọn đúng cái màu da chỗ này nhá. Và B nhớ là phải chọn đúng màu da chỗ này, được chưa? Rồi, các bạn có thấy nhem nhem ra ngoài không? Thì lúc này tôi coi cái người dưới là cái khung ảnh được không các bạn? Được ạ. Rồi cái hình trên là tôi chính là cái ảnh chui vào thì có phải tôi ấn vào Ctrl G đi, phải nên chui như này không? Thì các bạn có nhìn thấy hình của tôi sẽ đứng như này chưa? Các bạn hiểu cái tôi muốn nói không ạ? Dạ hiểu rồi ạ. Đấy, rồi phần thứ hai nữa là cái hình của chúng ta thì nó gặp một cái vấn đề như sau là ví dụ trong trường hợp mà khi cắt xong thì các bạn nhớ những cái đường biên ở xa này không bao giờ được phép là nó rõ như này. Thì các bạn có thể dùng cái công cụ như sau cho tôi.
đó là một trong những cái công cụ có tính năng, đó là làm mờ, blur, tool. Cái này áp dụng cho theo kiểu mờ tùy theo chỗ mình mong muốn, bạn tích vào đây cho tôi. Và lúc này thì cái trang này chính là áp lực, có nghĩa là khi mà đặt càng cao thì mờ sẽ càng lớn, thì tôi sẽ thu nhỏ đầu bút lại, tôi thu nhỏ đầu bút lại. Và tôi tô đâu này, các bạn nhìn tô đâu, mờ chưa? Đấy, xe thì làm gì có chuyện rõ như này đúng không các bạn? Ok, hiểu cái này chưa? Có nhìn chỗ này mờ không ạ? Nhòe chưa? Alo, cả nhà mình nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ thế Dạ ạ. rồi ạ. Đấy, thì những cái phần xa này chúng ta cần phải điều tiết, chúng ta không phải lúc nào chúng ta cũng vậy thì trông nó mới thực tế được, đúng không? Tất nhiên thu nhỏ lại thì cũng không vấn đề nhiều, nhưng mà đấy là giá trị mà mình có thể làm được, và mình làm tốt thì mình sẽ nên làm luôn nha. Rồi tiếp theo thì bây giờ tôi sẽ đưa cho các bạn đến một cái nền tảng của cái hình này. Tôi ấn vào Ctrl O. Trong phần Ctrl O thì tôi sẽ nạp ra một cái khổ giấy mới đi cho nó dễ dàng. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi chọn vào Ctrl O. Trong phần Ctrl O, đây quên mất khổ giấy rồi, nhưng mà file chọn vào New. Lúc này chúng ta sẽ chọn một cái khổ giấy rơi tầm khoảng 600, một chiều rơi tầm khoảng 600, 1900. Sau khi cái này xong thì tôi sẽ chọn vào cái phương án là cái thằng số 1, số 2. Cái thằng số 1 như thế này thì tôi sẽ đổ cho nó một cái y ngắn, tôi đổ một cái màu, đó là màu đậm trước. Và tôi đổ vào background bằng cách là đổ đây, Identity. Sau đó thì tôi sẽ lập ra một layer mới thôi. Tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi sẽ chọn một cái màu nó nhạt hơn. Thì chọn vào đúng cái màu này. Và tôi đổ vào cái hình này. Đó. Sau khi đổ vào xong thì các bạn sẽ có hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ để màu đậm lên phía trên. Đậm lên phía trên, tại sao đậm lên phía trên đấy? Bạn sẽ tích là rất là đơn giản, là chọn màu đậm lên phía trên như thế này này. Đó, phía trên. Tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi quét vào phần ở giữa như này, đúng không ạ? Dùng Shift M là hình ellipse, hình tròn, tôi sẽ vẽ như này. Và sau khi tôi vẽ xong như này thì tôi sẽ dùng làm mềm vùng chọn sau khi vẽ bằng công cụ Shift F6, làm mềm vùng chọn sau khi vẽ, và chọn là 120. Và xóa phần này đi thì các bạn sẽ thấy là tôi tạo ra một cái gradient chưa ạ? Đó. Dạ rồi thì ạ. Tại sao lại tạo ra gradient này? Bởi vì cái màu đen này của màu xanh đậm ở trên đây tôi bị thủng ở giữa này, các bạn nhìn thủng ở giữa chưa? Đấy. Dạ. Xong. Cái còn lại của ông này thì rất là đơn giản, là chuột phải chọn ông này là Ctrl A, chọn hết. Ctrl C copy và sang bên này, đây là phương án dành cho người lười. Còn người đã mà là phương án lười thì em biết rồi, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào vị trí này, tôi kéo to ra một tí nữa, tôi sẽ đặt vào đây. Đấy, sau này các bạn có thể làm cầu thủ, làm poster cho cầu thủ cũng tùy thuộc như thế này. Lúc này theo thông lệ bình thường thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ làm một cái thao tác như sau. Tôi sẽ vẽ một cái hình. Ở cái hình này thì tôi sẽ vẽ một cái vị trí như này. Đó, các bạn có nhìn không? Tôi sẽ vẽ một cái hình như này. Được chưa? Sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ nhớ là tôi lập ra một layer mới và tôi sẽ chọn cho nó một cái màu rồi. Màu đó là màu trắng bằng Ctrl đen, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu trắng của tôi. Thì lúc này tôi sẽ cho cái ảnh chui vào. Nào, cho chui vào bằng lệnh là Ctrl G nhé, các bạn nhớ nhé. Ctrl G thì chui vào thì có phải được như này không? Alo. Dạ có. Tại vì sao lại phải là cho vào chui vào như này? Bởi vì có những phong cách là sẽ đồ hết cả người, nhưng có phong cách này bảo là thôi em lười đó, em không thích là đồ kiểu đấy đâu, em chỉ thích đồ một tí thôi. Thì có được không? Thì phong cách này các bạn sẽ làm cho quảng cáo cho màn hình LCD, quảng cáo cho máy giặt, rồi quảng cáo cho tủ lạnh nhá. Thì đây tôi sẽ nhân bản cái người này làm 2 cho bạn bằng Ctrl G. Thì có phải nó có hai cái ảnh trùng nhau không? Tôi sẽ giảm opacity xuống cho các bạn. Và các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh phía trên của tôi thì nó sẽ là có những cái cánh tay, và những cái cánh tay chỗ nào đâu. Đây, các bạn có nhìn cái cánh tay nào của tôi chưa? Alo. Alo. Dạ rồi. Rồi, Dạ phần rồi. cánh tay bên này được chưa? Nhìn thấy chưa? Dạ. Rồi, phần chân bên này bạn nhìn thấy chưa? Vào quả bóng bên này được chưa? Đấy. Bây giờ tôi sẽ chơi một trò như sau, tôi sẽ đồ được quả bóng đầu tiên. Để cảm giác này là
thằng người nó chui ra từ cái cửa sổ hình này có được không ạ? Có nhiều người làm chui ra từ cái điện thoại rồi chui ra không? Ok, tôi sẽ dùng cái hình tròn và tôi sẽ dùng cái thao tác này. Bạn sẽ tưởng tượng cái này nhá, để lúc này sau này chúng ta sẽ đi xem nhiều sản phẩm thực tế thì chúng ta đọc được. Đấy, trong quá trình khi vẽ này tôi sẽ vẽ nhanh rất là đơn giản. Sau khi tôi chọn xong này thì tôi ấn vào Ctrl G mới là ngay lập tức là tôi đã có được quả bóng, và quả bóng này đang là opacity 36%, tôi kéo hết đậm lên là được quả bóng rồi. Phần này tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn thấy những cái phần nào mà bên ngoài thì chúng ta cần chính xác, còn bên trong thì không cần chính xác đâu, nên các bạn sẽ dùng pen cho tôi làm đồ này, tích này. Ví dụ trong trường này tôi chỉ muốn đồ mỗi cái chân này thôi thì tôi sẽ tích vào đây, tôi kéo xuống đây, tôi kéo xuống đây, tôi kéo xuống đây và tôi kéo xuống đây. Các bạn nhìn thấy chưa? Xuống đây, xuống đây, xuống đây, xuống đây, xuống đây, xuống đây. Đi rất là nhanh cái này nhá. Rồi ok, tiếp theo chúng ta sẽ đẩy lên đây. Rồi đi đến đây thì đây là cái chân mà các bạn nhìn cái chân tôi đổ xong chưa? Alo. Dạ rồi ạ. Ctrl Enter. Và tất nhiên là bạn muốn nhân bản ở đâu thì bạn phải chọn về cái lớp ảnh gốc lên đây, bởi vì vừa rồi mình nhân bản quả bóng rồi. Thì bây giờ nhân bản nữa là toy này, nhìn này, Ctrl G này. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên bài toán về layer của chúng ta là gì? Sau khi làm xong thì bạn muốn nhân bản ở đâu thì bạn phải trở về ảnh gốc. Đây là ảnh gốc đấy. Bạn ấn vào Ctrl G, thế là tôi đã có được cái chân. Và cái chân này tôi sẽ đẩy lên 100%. Được chưa? Nhìn thấy chân thò ra ngoài rồi đấy. Nhìn bóng thò ngoài. Bây giờ lại làm thêm quả tay nữa thôi. Nhìn chưa? Nào. Chúng ta sẽ chọn vào phóng to một tí. Rất là nhiều bạn làm những cái poster cho thể thao hay là bóng đá thì có thể theo phương pháp này được. Chúng ta sẽ bẻ cong. Bẻ cong theo chiều đường cong. Ok, tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Ok. Tiếp theo. Rồi, tích vào đây. Tích vào đây. Tích vào đây. Rồi, ok. Chúng ta tích vào đây. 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 Được chưa? Rồi, các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một tí, và tích vào đây cho tôi một tí nữa, và tích vào đây cho tôi một tí nữa, và cuối cùng tích vào đây. Phần trong này nó không liên quan nên là các bạn có thể đồ rất là thoải mái. Và Ctrl Enter lại ấn vào Ctrl G, thế là tôi đã có một cái tay tiếp theo đấy. Sai nhìn thấy chưa? Nhân bản đây nào là toi rồi. Này, ấn vào đây Ctrl G thêm một lần nữa. Tay đã có xong 100%. Ok. Và tiếp theo bây giờ cái tay bên này thì tôi sẽ làm sao đồ thôi. Tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Đó, các bạn nhìn chưa? Dựng phím man, cắt cánh tay đòn, luyện về. Đây là phương pháp mà các bạn có thể áp dụng nhá. Đấy, sau này quảng cáo cho xe ô tô mà em bảo vẽ trong khung thì nó ngắn như thế thì buộc phải làm gì? Phải cắt nó dài ra. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Được chưa? Đó, rồi ok, chúng ta sẽ cầm vào đây. Chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong, tích vào đây. Tích vào đây, tích vào đây. Đó, xong rồi. Chúc mừng, xong rồi. Ctrl Enter. Và tất nhiên là bây giờ không quên được nữa, đó là gì? Trở về nắp gốc. Ctrl G thì lúc này chúng ta đã có cái tay chúng ta để 100% đây. Đây nhá. Rồi, cả nhà mình để ý đây này, nhìn này. Alo. Cả lớp mình nhìn ra này chưa? Bây giờ tôi bỏ cái lớp ảnh gốc này đi được không ạ? Alo? Thử bỏ nhá, ấn vào đây. Mọi người có nhìn thấy không ạ? Alo. Dạ hay. Thấy không? Chúng ta tạo ra một cái poster. Và cái này nó nằm ở đâu? Tay là một layer. Cái tay này là một layer. Cái chân này là một layer. Nhìn thấy chưa? Và quả bóng này một layer. Riêng biệt không? Vậy là riêng cái người này, cả cái người này là một layer. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ rồi thầy. Đấy, thì mới làm được cái này. Rồi, bây giờ sau khi làm xong thì tôi quay trở lại với cái khung một tí. Ctrl. Và tôi lập ra một layer mới ở trên nó. Sau đó thì tôi sẽ làm cho nó tạo ra viền nhé. Để muốn tạo viền cho một đối tượng trong Photoshop thì bước số 1 là bạn phải có vùng chọn. Bước số 2 là bạn phải lập ra một layer mới là layer 8 này. Nhìn layer mới chưa? Bước số 3 là dùng công cụ M và chuột phải vào vùng chọn đó thì mình sẽ chọn vào stroke thì tự khắc nó có một cái viền.
Và cái viền này tôi đang chọn là 2 pixel này, là tôi chọn vào màu trắng tinh cho các bạn và Tuấn ok. Các bạn có đồng ý với tôi là lúc này cái khung của tôi được như này không ạ? Alo? Được thầy. Có ạ. Và cái khung này các bạn có thể đưa lên trên như này được không ạ? Alo? Alo, alo. Và sau khi đã có khung Để dưới hơn ạ. rồi, khung này thì mình được quyền là mình sử dụng cái công cụ E là cái công cụ xóa. E là tẩy thì phải là xóa rồi, đây E đấy. Và tẩy lúc này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái đầu bút nó là nhòe thôi, đầu bút lớn nhòe, ok, thu nhỏ đầu bút lại. Thu nhỏ đầu bút lại bằng cách kéo vào đây. Thu nhỏ lại, thu nhỏ lại, thu nhỏ lại tí nữa. Và nhớ là thu nhỏ lại thì tôi sẽ xóa nhảy được không ạ? Nó mềm hơn không ạ các bạn? Alo? Nhìn thấy cái tay này ra trước chưa? Dạ rồi ạ, Rồi thấy không, rồi nhưng ạ. mà tay này tôi lại thích ở đằng sau. Được không ạ? Alo? Rồi cái chân này tôi muốn thích đằng trước thì tôi tô nhảy được không các bạn? Rồi, mọi người hiểu cái này chưa? Alo? Alo, alo. Dạ hiểu rồi ạ, dạ hiểu rồi ạ. Rồi, tiếp theo một lần nữa thì cái quả bóng này tôi cần có một cái bóng đổ thì tôi sẽ giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Sau đó lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu tên là Y, đổ màu này. Và cái màu này tôi đã có cái này thì cái màu này tôi sẽ làm sao? Tôi ấn vào Ctrl T và giữ phím Ctrl và kéo đây để nó lệch ra một cái hướng. Sau khi đã lệch hướng xong thì bạn sẽ sổ xuống cho tôi, ở đây nó có một giá trị là multi là làm đậm màu và cho xuống dưới một lớp. Đã là quả bóng đổ thì chúng ta phải làm nhòe rồi, chúng ta chọn filter, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào vấn Gaussian blur. Đấy, bóng đổ đấy. Bóng thì gần thì rõ, xa thì mờ nên là tôi có thể dùng công cụ pen và tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tích vào đây. Đó, sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi ấn vào Ctrl Shift F6 là làm về vùng chọn sau khi vẽ, đặt là 60 70, sau đó thì các bạn chỉ việc xóa đi thôi. Thế là chúng ta đã có bóng đổ một thằng. Cũng tương tự như vậy thì có những trường hợp này phải là người cơ, không vậy thì người thì chúng ta cứ tưởng tượng như này thôi. Chúng ta sẽ đổ bóng như này. Tưởng tượng này. Được chưa? Rồi, Ctrl Enter, chúng ta cũng lập ra một layer mới và chúng ta lại đổ bóng thôi. Và sau khi đổ bóng xong thì mình hãy chọn cho nó một cái multi là làm đậm màu. Và cái này thì chúng ta sẽ cho xuống dưới cái thằng người rồi. Được chưa? Rồi, V. Đã là bóng đổ thì phải nhòe, nên là phải chọn filter, chọn vào blur, chọn vào Gaussian blur. Thế là nhòe. Sau khi nhòe xong thì bạn sẽ chọn là cái gì? Ở đây nó sẽ có một cái thuộc tính là gần rõ xa mờ thì bạn sẽ chọn vào công cụ, dùng công cụ M cũng được, không nhất thiết phải dùng pen nữa mà mình quét qua phần phía trên. Shift F6 là mềm vùng chọn sau khi vẽ và Enter. Ngoài chúng ta xóa đi thì lúc này chúng ta đã có bóng đổ của một đối tượng. Mọi người nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ rồi thầy. Dạ rồi ạ. Rồi với những cái câu chuyện như thế này thì mọi người cũng có thể sử dụng rất là nhiều tiêu chí cho việc rồi đường truyền của chúng ta ra sao, rồi những cái đường xước bóng ra sao, những cái đấy rất là dễ. Và lúc này chúng ta có thể tận dụng cái giá trị số 2 này, tôi có thể vẽ một cái khung thứ hai như thế này. Lập ra một layer mới và dùng công cụ M về chuột phải chọn là choke. Và với cái này thì bạn sẽ để cho tôi một giá trị là số màu trắng và tôi đẩy là số 2. Với cái này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi cái opacity rơi tầm khoảng overlay là màu sẽ trùng với nhau. Mọi người nhìn thấy nhau và lúc này tôi sẽ chọn vào số 5 nhé, tới 5. Sau đó với cái phiên bản này thì tôi sẽ làm sao, tôi sẽ đặt vào vị trí có thể đặt như nào. Sau đó dùng công cụ M và tôi sẽ vẽ một cái vị trí như này. Đấy, có nghĩa là thực ra là thực hiện rất là nhiều thao tác. M chuột phải chọn vào chốc tiếp theo một lần nữa thì bạn sẽ chọn vào đây tiếp theo một lần nữa cho tôi. Và cũng tương tự như vậy tôi chọn vào overlay và cái này thì là chúng ta sẽ chọn vào số 7. Nhớ nhé, số 7. Đấy, chỉ vào nền các bạn sẽ nhìn đi. Các bạn có thể một là đặt lệch, hai là bạn có thể đặt theo phương pháp như này, cũng là một cái cách. Ok, thì lúc này tôi đã giới thiệu cho các bạn một cái phong cách của một cái thiên về một cái poster cho phong cách về pen và dùng khá là lười. Đó là đồ riêng phần còn lại thôi, được chưa? Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ rồi thầy. Rồi, Ctrl O.
Lúc này tôi sẽ cho các bạn xem một số cái liên quan đến ổ E. Chúng ta sẽ chọn vào Photoshop. Tôi sẽ có một cái là bố cục. Và trong đây thì nó có rất nhiều bố cục, thì các bạn sẽ nhìn là các bạn sẽ phải luyện bố cục. Các bạn có nhìn thấy đây là một cái bố cục của chúng ta chẳng hạn như này. Tất nhiên chưa nói về ánh sáng nhá. Ctrl thứ hai. Chúng ta sẽ chọn cái số 2. Có nhìn thấy cái này chưa? Alo. Đấy. Vậy thì cái số 1 của chúng ta đã được rồi, thì chúng ta sẽ tắt bỏ cái này đi bằng Ctrl V kép. Rồi cái này thì tôi cũng ấn vào đây. Rồi Ctrl V kép. Cái này tôi sẽ ấn vào đây. Ctrl V kép vào đấy. Cắt ra là như vậy đây. Và cắt ra thì lưu lại. Để sau này mình làm hồ sơ. Mình làm về mỹ phẩm mà có những cái cô chân dung rồi thì mình chỉ việc làm thôi. Đây. Đây là Ctrl V kép. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Ctrl V kép. Đây là 4 cái sản phẩm chúng ta làm. Nhìn chưa? Cái này tắt đi. Rồi lại ấn vào Ctrl E. Đây chúng ta chọn là 3, 4, 5, 6. Ok, tôi bật 3 cái này trước cho các bạn xem. Đó. Rồi các bạn có nhìn thấy cái này bài khung của chúng ta chưa? Alo. Dạ thấy rồi. Rồi chúng ta phải luyện những cái này. Đấy, cắt nha. Rồi chúng ta sẽ cắt như thế này. Hiểu chưa? Rồi chúng ta lại cắt như thế này. Đó, Ctrl tiếp theo. Sau khi đã có 6 xong tôi sẽ 7, 8 đến 12 luôn. Ở đây có mấy chục cái. Đó, các bạn có nhìn cái này của tôi không? Bản thân của cái này thì nó chỉ là cái hình, tôi ấn vào Ctrl T. Biết làm ra cái này không? Có nghĩa là bạn phải là người đọc được bản vẽ của tôi. Nào tôi vẽ vào đây. Tôi lập ra một layer mới. Tôi ở mới này, F7 này. Đổ màu này. Tôi sẽ ấn vào D và tôi cho đổ một cái màu đen cho các bạn dễ nhìn. Và sau đó để muốn hút như vậy thì ấn vào Ctrl T. Giữ Ctrl Shift Alt, cầm máy kéo ở đây. Có nhìn thấy cái này không? Alo? Ấn Ctrl Shift Alt nó sẽ được cái này nhé. Enter phát được luôn. Rất là. Thế là tôi đã có được thuộc tính này rồi thì tôi dùng công cụ V và tôi lại xóa này đi. Thế là xong cái phần hình này rồi. Đó, thấy chưa? Đọc bản vẽ người khác này như vậy mà. Rồi cái hình này chính là xếp trái xếp phải, là mỗi cái này là một hình, mỗi cái này là một hình. Đấy thì các bạn có thể lựa chọn như vậy. Tiếp theo cái này cũng tương tự như vậy, cái này là một hình và cái này là một hình và cái này là một hình đấy. Các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên cái này là một hình. Đấy, thì tôi cũng chỉ là làm bố cục thôi. Chúng ta nghĩ là bao nhiêu bố cục thì đây cũng là một hình. Bố cục của chúng ta vừa có nét này, vừa có hình này. Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta đây là một hình, cái này là chuyển độ trong suốt, cái này là chỉ hình ấy. Đó, chúng ta sẽ tắt bỏ đi. Và cũng tương tự như vậy, mỗi cái này sẽ là một hình. Được chưa? Đó, rồi Ctrl. Chúng ta đến 12 đến chúng ta đến 18 chẳng hạn như này, đây là 5 cái bố cục tiếp theo cho các bạn xem. Đây là hình tròn đấy, hôm trước cô vừa giới thiệu cho các bạn cái này rồi đúng không? Các bạn nhìn này chưa? Alo. Có ạ. Có nhìn này chưa? Đấy, thế giờ hôm trước chúng ta đã học cái này rồi. Các bạn có nhìn cái này chưa? Quen không? Tôi chưa nói cái bên phải nhá. Nào. Alo, cả nhà mình ơi. Cả nhà mình có nhìn thấy cái xe này tự nhiên cái phần trong thì nó lại chui vào trong và cái đầu xe thò ra ngoài không? Dạ thấy ạ. Vậy thì có phải là dùng theo phong cách của cái thằng bóng đá không ạ? Mình vừa làm. Đúng, chính xác. Vậy thì chúng ta có thể quảng cáo như vậy thì trông nó sẽ lười không? Em thấy nó lười không? Chẳng nhẽ đồ cả cái xe mệt lắm. Thấy chưa? Cái phong cách này cũng quen rồi. Cái phong cách này cũng quen rồi. Rồi cái phong cách này cũng quen rồi. Cái phong cách này, đấy, hai phong cách này là giống nhau này. Các bạn có nhìn cái này chưa? Alo. Có ạ. Đấy thì có phải là khi làm cái này thì các bạn có đồng ý với tôi chỉ muốn đồ mỗi cái đầu xe đâu? Có đúng không? Dạ đúng. Đấy thì đây là phong cách lười còn gì nữa. Nhưng mà cái này nó có một cái được cái lợi thế là nó có cảm giác sân bóng, có nghĩa là gì? Mình vẫn để những cái không gian bên ngoài vẫn còn này, nhìn thấy chưa? Đằng sau ảnh này thì chỉ chui ra thôi. Còn vấn đề là sau này chui ra từ điện thoại hay cái gì đó, ví dụ bạn có thể làm quảng cáo cho app, quảng cáo cho một số hệ thống website thì có những người ta run xe là đi ra từ cái trang cái điện thoại đấy, cũng là một cái cách, được không? Ctrl O chúng ta sẽ có tiếp theo.
18 chúng ta đã xong rồi, chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây rất là nhiều bố cục. Tất nhiên là từ hôm nọ thì tôi cũng chưa vẽ được nhiều bố cục nữa, nhưng mà với cái này thì các bạn nên thêm hình tròn, hình tròn, hình tròn, hình tròn và hình tròn. Đấy, cũng rất là nhiều những cái bố cục tôi đã vẽ cho các bạn xem rồi. Đấy nhá, rất là dễ. Và tất nhiên là chúng ta chọn vào Windows và chúng ta chọn vào đây, thì ở đây nó có rất nhiều thuộc tính cho các bạn. Ví dụ so 6 cái, 4 cái, ấn vào đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy bố cục chúng ta nhìn rất là nhiều loại không ạ? Alo. Rồi chúng ta sẽ thu nhỏ cái này lại đây. Chúng ta sẽ thu nhỏ cái này lại đây. Và chúng ta thu nhỏ này này. Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là khi để muốn làm về thiết kế đồ họa là chúng ta phải đọc được bản vẽ của người khác không ạ? Alo. Dạ vâng. Mà đọc được bản vẽ của người khác thì chúng ta phải vẽ được, đúng không các bạn? Đúng không? Mà muốn vẽ được thì chúng Quan trọng là biết là làm cái gì trước đúng và làm rồi. cái gì sau nhỉ? Vậy thì mình đọc từ background lên. Kinh nghiệm của tôi là tôi dạy cho các bạn là hãy đọc từ background, từ nấm nền của nó lên. Được chưa? Chứ lại có những trường hợp mà bạn là thầy ơi, vậy cái em thấy cái background này hay quá, vậy có cách nào làm được nó không? Tất nhiên là làm được nó thì cũng ngồi đường làm được thôi, nhưng mà tại sao mình cứ phải cố đấm ăn xôi cái này? Hãy chọn một ảnh tương tự cho tôi. Ảnh bông hoa thì kiếm ảnh bông hoa được rồi, được chưa? Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu. Rồi, ok nha. Sau đó thì người thì cắt bằng pen, còn cái này thì phải cắt bằng như thế nào? Đây background đây, vậy thì có phải gradient không? Đúng chưa? Hoặc là làm chuyển từ xanh đậm sang xanh nhạt không? Đấy nhá. Hiểu cái gì chưa? Ok, với cái pen hôm nay thì tôi đã dạy cho các bạn về cái phong cách, đó là cách đồ hình và đọc hình và một số cái ứng dụng cho việc cắt hình rồi. Được không ạ? Bài này chúng ta sẽ tiếp diễn vào cái ngày thứ 5 để chúng ta học tiếp pen dạng sáp. Ok. Cả nhà mình có câu hỏi gì cho mình không nhỉ? Alo. Dạ, alo. Thầy ơi. Rồi, em nói đi. Dạ, cái bài hôm nay là chủ yếu là mình sẽ học pen đúng không thầy? Đúng rồi, học về pen. Em vô sau nên em không có nắm được. Thì cái bài này có quay Thầy lại. ơi, khi nào mình học Illustrator vậy thầy? Illustrator này em phải làm được 10 bài của Photoshop thì em nên qua. Còn hiện tại bây giờ là Inut của các bạn mà qua được Photoshop thì là cũng đến bài pen. Nha. Nhớ là Photoshop chúng ta sẽ phải đọc được. Vì mình học trong 10 bài rồi qua. Đúng rồi. Nhưng mà thực ra là thầy sẽ cố gắng là làm nhiều hơn chứ không phải nhất thiết 10 bài, bởi vì làm sao mong muốn là các bạn làm được nhiều. Đấy, rồi sau đó thì có những cái khóa mới thì thầy lại lập những cái Photoshop, nếu bạn nào chưa cứng thì lại vào học tiếp lại nhá. Để cho nó cứng. Đấy cho em hỏi chút ạ. Cái máy của em ấy là em cài phông tiếng Việt đấy. Nhưng mà sao em cứ ấn an, ví dụ em sao chép nhé. Thì em không có cái thì em Ctrl Z, nhưng có cái thì em ấn an đấy. Nhưng mà nó cứ đơ, nó không được, em cần phải khởi động lại là nó như thế nào vậy? Em phải nhớ một điều rằng cái máy của mình phải kiểm tra là máy của mình có mạnh không. Thứ hai là nó có cái kích thước khổ giấy của mình nó có đúng không. Bởi vì hôm trước là mình vừa sửa cho một bạn nhá, là làm khổ giấy là tính bằng inch. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi là nhiều lúc các bạn sẽ như này. Không, kích thước em chuẩn, em tính bằng pixel. Thì em cứ kiểm tra lại. Và thứ hai là ổ của mình có đầy không. Và thứ hai, ba nữa là mình sẽ xem là cái máy của mình là RAM bao nhiêu, chip bao nhiêu, RAM bao nhiêu nhá, ổ SSD bao nhiêu, xem nó có đầy hay là không đầy. Đấy, nó có rất nhiều tiêu chí. Được chưa? Em cứ ấn vào an, em sao chép là nó bị đơ máy thế. Đấy. Không thể làm sao mà điều khiển được chuẩn. Đâu chị nói cấu hình máy của chị thử xem, nghe xem là biết là nguyên nhân à. Đúng rồi, nó phải do cả máy, là máy của mình có mạnh hay không, chứ không phải là do cứ an là mình bị đơ. Em hiểu chưa? Dạ. Máy của em 9 RAM. Không phải 9 RAM, mà cái RAM của em là bao nhiêu ghi. Bao nhiêu ghi á? Đúng rồi, ví dụ như là RAM của máy của mình là 16 ghi. Đúng rồi, của em 16 ghi thế ạ. Đấy, ổ hết. Chị xài laptop hay là xài PC? Laptop. Tí là em gửi thông số lên trên nhóm ấy nhá, sau đó mọi người sẽ nói chung là
Nói chung là chị phải gửi cái thông số của hình máy của chị lên trên nhóm để mọi người xem, chứ chị nói cũng chưa hình dung được của hình máy của chị như thế Đúng nào. rồi, chính xác. Đấy nên là em có thấy là tại sao mà vừa Cảm ơn thầy, cảm ơn mọi anh mới người. nói là tại sao khi mình dùng những cái tính năng rất là cao nhưng mà cái máy của chúng ta lại không gồng được thì cũng không nhất thiết, đúng không? Máy yếu làm sao gồng được. Nha. Ok. Vâng, cảm ơn thầy, cảm ơn cho mọi người. Cố gắng nha, bài hôm nay thì về nhà này các bạn sẽ đồ cho mình khoảng 20 hình. Và sau đó luyện tập cái bố cục tí, mình sẽ gửi cái bố cục cho mọi người, sau đó mọi người luyện tập cái bố cục 2-3 bố cục đó nhá. Dạ vâng. Dạ. Dạ. Ok chào ok thầy ạ. mọi người nhá. Rồi nếu không có câu hỏi gì thì sẽ tắt máy và hẹn các bạn vào thứ năm tuần này nhá. Dạ rồi. chào thầy ạ. Ok. Em chào thầy. Ok. Chào thầy. Ok. Dạ vâng, chào thầy.